Kính thưa đại chúng, có một số câu hỏi gửi về cho Thầy thế này. Câu hỏi thứ nhất: con kính bạch Sư Phụ Thích Trúc Thái Minh, con đến từ Hà Nội. Con có câu hỏi mong Sư Phụ giải đáp giúp cho con ạ. Con luôn tin vào nhân quả nên con biết mọi sự đều do nghiệp của mình. Mặt con hiện nay nổi nhiều mụn, mụn bọc, mụn mủ, mụn nhân. Con đã đi chữa rất nhiều nơi nhưng không khỏi. Nên con muốn hỏi là mụn nổi như vậy là do con đã gieo nhân gì ạ? Và làm thế nào để con có thể tiêu được cái nghiệp đó ạ? Con thành kính tri ân công đức của Sư Phụ ạ. Bạn này chắc là còn trẻ, gửi câu hỏi. Đấy, câu hỏi này là Thầy còn nợ từ đợt trước đấy, Thầy vẫn phải trả lời nốt cho bạn nữa. Thì bạn hỏi về cái việc mà mặt có mụn, đủ các loại mụn vào, mụn bọc, mụn mủ, mụn nhân, nhất là tuổi trẻ bây giờ, cái tuổi dậy thì 14, 15 cho đến 18, 20, hai mấy là rất nhiều cái loại mụn nó phát sinh. Và thanh niên bây giờ thì có khi là nhiều mụn hơn thanh niên ngày xưa. Nó là cái tình trạng như vậy. Cho nên mới sinh ra rất nhiều những trung tâm chăm sóc sắc đẹp, spa đấy, và rất nhiều. Ngày xưa thì các cụ chả có spa, spa gì, và tắm rửa thì nhiều khi thì kỳ cọ bằng sỏi với lại bằng than đó. Thế nhưng mà các cụ da rất là đẹp, rất là trắng. Thanh niên bây giờ thì giữ da rồi thuốc nọ kem kia, nhưng mà rồi vẫn cứ bị mụn rồi đu các thứ sinh ra. Thế nó làm sao? Thì Thầy xin chia sẻ câu hỏi của bạn này và cùng với đại chúng. Trước hết thì Thầy nói là cái nguyên nhân của mụn mà theo y học hiện đại bây giờ thì nó có do những cái yếu tố này. Một là do cái sinh lý nó phát triển và đến cái tuổi dậy thì. Lúc bé thì gần như chẳng có ai có mụn cả. Nhưng bắt đầu đến cái tuổi dậy thì là khi mà các cái tiết tố, cái hormone đó, về sinh lý đấy, hormone sinh dục nó phát sinh, nó kích thích cái tuyến mồ hôi, rồi tuyến thượng thận nó tiết ra nhiều cái chất, cái bã nhờn thải qua cái lỗ chân lông. Thế mà lỗ chân lông chúng ta mà lại bị bụi bặm hay bị này khác nó bít lại thì nó sinh ra mụn. Nó sinh ra cái mụn, nó bít lại đấy mà, rồi nó bị nhiễm trùng, nó sinh ra mụn. Thì cái này là gọi là nổi mụn do sinh lý, do cái phát triển, do cái tuổi dậy thì. Thì cái này thì khá nhiều người bị, nhưng cũng có những người ta bị nhưng mà nó nhẹ nhẹ thôi, không ung nhọt lên khủng khiếp. Nhưng có những người thì rất là nặng. Thứ hai là do rối loạn chuyển hóa nội tiết. Những cái chuyển hóa nội tiết nó bị rối loạn nó cũng sinh ra mụn nhé. Thứ ba là do mất ngủ và hệ tiêu hóa bài tiết không tốt. Người nào mất ngủ nhiều thì cũng sinh mụn, nghe không? Đây, do mất ngủ rồi cái hệ tiêu hóa không tốt, bị táo bón. Ai đấy mà ăn uống thế nào mà để táo bón liên tục là sẽ nổi mụn đấy. Rồi bài tiết không tốt thì cũng sinh ra mụn. Thứ nữa là do sinh hoạt không điều độ, ăn ngủ đều không điều độ thì cũng sinh ra mụn. Thứ năm là do ăn uống những cái chất không phù hợp, nhưng đồ cay quá, nóng quá, khó tiêu, chiên rán nhiều chất béo, những cái thứ mà khó tiêu này thì nó cũng sinh ra cái mụn đấy, đại chúng nhé. Cho nên người ta khuyên không nên ăn cái đồ béo, đồ chất rán nhiều. Tuổi trẻ thì lại rất thích ăn đồ béo, đồ rán, miền Nam gọi là đồ chiên đấy. Khoai tây chiên, thế rồi các thứ chiên là thích lắm, bánh rán các thứ là ăn rất thích. Thì ăn những cái đấy là nó rất dễ sinh mụn. Thế rồi những cái đồ cay, đồ nóng, tiêu, ớt, nóng. Thứ nữa là do nội tâm lo lắng bất an, khởi tham dục nhiều. Đó. Cái nội tâm hay bất an, rồi hay khởi nghĩ về cái chuyện dục nhiều, nó cũng sinh ra cái mụn này. Thứ nữa là do dùng các hóa chất mỹ phẩm. Và cái cuối cùng là do môi trường ô nhiễm, ô nhiễm bụi bẩn các thứ. Đấy, như vậy nó có rất nhiều cái nguyên nhân để khiến chúng ta bị mụn. Đây là nguyên nhân về mặt y học hiện đại thì ta nói có những nguyên nhân vậy. Mà chúng ta thấy như vậy nó cũng khá nhiều nguyên nhân này, mà chúng ta mà tìm cho hết, trị cho hết cũng rất mệt, không phải dễ. Thế còn Phật Pháp chúng ta thì chúng ta biết rồi. Đức Phật thì dạy chúng ta mọi cái đều có nhân có quả. Đời sống của chúng ta là nhân quả và nghiệp báo.
Cái thân thể của chúng ta là tổng báo của vô số các cái nghiệp từ tiền kiếp cho đến đầu đời này. Nghiệp tiền kiếp tức là kiếp trước, và nghiệp của đầu đời này cho đến hôm nay. Mình tạo những cái nghiệp gì nó đều kết lại ở nơi thân chúng ta. Cho nên cái thân này là kết quả tổng báo của vô số nghiệp. Thân này đẹp hay xấu, da trơn láng hay sần sùi. Đấy, chúng ta thấy con cóc đó, nó cũng là nghiệp báo đấy. Chúng ta thấy da con cóc có đẹp không? Chả có một con cóc nào da nó được phẳng phiu đẹp cả. Da con ếch nó còn phẳng phiu láng bóng, chứ da con cóc con nào cũng sần sùi, mới gọi là sần sùi da cóc. Đó. Có những người bị những cái mụn cơm đầy hết cả người, nó lại mọc dài ra trông rất là sợ. Không khác gì cái con gà Tây ấy, lại chúng nhìn con gà Tây ấy, cổ con gà Tây, mặt con gà Tây nó chi chít những cái mụn dài ra, rất là ghê. Đấy, thế đây là nghiệp báo. Cho nên thân tướng thế nào là có do yếu tố nghiệp báo. Đối Phật giáo mình chúng ta thấy cái điều đó. Kể cả mình sinh vào môi trường sống thế nào cũng do nghiệp báo của mình. Thế rồi tập tính của mình, hay ăn cái này hay thích cái kia cũng là nghiệp đấy. Thế cho nên chúng ta thấy ảnh hưởng của nghiệp tới con người chúng ta rất là nhiều. Thế nhưng chúng ta chỉ hơn con vật là chúng ta biết nhận thức và tu tập để chuyển được cái nghiệp này. Chúng ta phải trả nghiệp, nhưng chúng ta cũng có quyền chuyển nghiệp. Đấy. Cho nên nói đến cái chuyện xấu đẹp, xấu đẹp đây là gồm cả da rồi, cả mặt rồi. Mặt xấu, mặt đẹp, mặt ngắn, mặt dài, mặt nọ, mặt kia. Mũi hiêu, mũi vượn hay mũi gì không biết, mũi chim ưng, đủ các loại. Chúng ta thấy mỗi người một tướng, một diện khác nhau. Đức Phật thì 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp tùy hình, hảo tướng trang nghiêm, uy nguy, rỡ rỡ. Hơn chúng ta thì đủ thứ, rất là xấu, không cái gì đẹp cả. Thì chúng ta biết là chúng ta lại có nghiệp nhé. Đấy, không phải không có nghiệp đâu. Đó. Thế thì liên hệ đối với bạn này thì Thầy trước hết ấy, bạn phải xem là mình về mặt y khoa hiện đại ấy, thì mình thuộc cái bệnh mụn về cái gì đã nhé. Thế thì y khoa hiện đại người ta cũng có thể chữa được một số những cái mụn. Tất nhiên y khoa thì không thể chữa được bệnh nghiệp đâu, bệnh nghiệp thì phải tu tập thôi nhé. Thế còn nếu đây là bệnh do sinh lý, do những cái nguyên nhân về y khoa hiện đại ấy, thì có thể đã biết nguyên nhân thì có thể điều trị được nhé. Có thể nhờ các thầy thuốc, nhờ các bác sĩ điều trị cho. Đấy. Thế còn ở đây thì Thầy chỉ nói về cái chuyện do nghiệp về tâm linh của Phật giáo. Đấy. Trong lịch sử Phật giáo có kể một câu chuyện, đó là câu chuyện về Ngọc Lâm Quốc Sư. Ngọc Lâm Quốc Sư kiếp trước là một chàng trai vô cùng xấu xí, cực kỳ xấu xí. Đến chùa làm công quả vì xấu quá, cho nên chỉ cho ông ở trong cái nhà mà để mà một cái phòng gần như đóng cửa suốt ấy, và giao cho ông một cái công việc là tối tối ra thỉnh chuông thôi. Nghe không? Và khi ông ra thỉnh chuông thì ông che kín mặt mũi vào. Đó. Thế và do ông xấu xí quá, ông rất là tủi thân, cho nên ông phát nguyện ngày ngày ông lễ Phật và ông sám hối để nguyện cho đời sau thôi ông được thân tướng nó đẹp. Nghe không? Xấu quá trong tiền kiếp đấy. Thế và kiếp sau ông tái sinh ra thì ông đi tu và có cái pháp danh là Ngọc Lâm, và sau này trở thành quốc sư. Đấy lại chúng cực kỳ đẹp trai. Đẹp trai đến nỗi là cái nhà một ông quan lớn trong triều có cô con gái rất xinh đẹp gọi là Thiên Kim Tiểu Thư, tức là cô tiểu thư mà đáng giá nghìn vàng gọi là Thiên Kim Tiểu Thư. Mà khi mà Ngọc Lâm đến lễ cho nhà ông quan này thì cô tiểu thư là nhìn thấy là chết mê chết mệt luôn, và nằng nặc đòi bố mẹ phải cho lấy bằng được Ngọc Lâm. Không lấy là không được, không lấy là cô chỉ có cách là chết thôi. Đó. Thế này chúng, và cuối cùng thì ông quan ông cũng đành phải đến thưa với Ngọc Lâm là bây giờ con gái tôi như vậy, thưa ngài làm thế nào? Đây là câu chuyện thì nó dài dòng lắm. Nhưng về sau thì Ngọc Lâm đã dùng cái tài đức của mình và chuyển hóa được cô gái đó, nghe không? Không để cô bắt mình phải làm chồng nữa, về làm chồng nữa. Đó. Thế thì câu chuyện Ngọc Lâm Quốc Sư để nói chúng ta là gì? Đấy, từ một con người rất xấu, nhưng khi biết tu tập chuyển nghiệp thì sang kiếp sau trở thành người rất là đẹp. Đấy là câu chuyện kiếp trước và kiếp sau. Nhưng có rất nhiều câu chuyện ngay trong một kiếp này, nhờ sự tu tập mà cũng chuyển hóa ngay. Đại chúng cứ để ý cho Thầy mà xem. Có rất nhiều người trước khi biết đến chùa chiền, đi lễ chùa, lễ Phật ấy, rất là xấu, nhìn tướng rất khó nhìn.
Nhưng sau 5, 7, 10 năm đi lễ chùa, lễ Phật, tu tập, tự nhiên nhìn cái mặt nó sáng sủa, phúc hậu hẳn ra, trông là dễ mến ưa nhìn, nghe không? Đấy là chuyển tướng đấy, chuyển tướng ngay. Trông cái mặt nó rất là hiền hậu. Trước đây thì trông mặt gớm ghiếc, trông như là ác quỷ hiện hình ấy, không ai dám nhìn. Nhưng sau khi một thời gian đi chùa, tự nhiên thấy tâm tư nó mát mẻ, mặt mũi hiền hòa, dễ ưa, dễ nhìn. Đó, thế đấy là chuyển tướng đấy, ngay trong đời, ngay trong kiếp này. Nghe không? Mà thực sự thì Phật Pháp có rất nhiều phương pháp để giúp cho người ta chuyển hóa. Vì trong nhà Phật biết rất rõ là sao? Tướng tòng tâm sinh, tướng tùy tâm diệt. Tâm làm sao thì sinh ra cái tướng như vậy mà. Tướng tòng tâm sinh, do tâm nó sinh ra cái tướng. Tâm mình mà láo liên, trộm cắp, gian dảo, nó hiện ra cái tướng mắt trước, mắt sau, gian dảo. Tâm mình mà trang nghiêm, đứng đắn, ta hiện ra con người ta nhìn thấy nó có oai đức, trang nghiêm, nó rõ ràng. Đấy, từ tướng đi, tướng đứng, tướng ngồi, nó đều hiện ra hết á, ở nơi cái tâm mình hết. Thế cho nên tại sao mà chư Tăng chúng ta đi tu là phải tập oai nghi, rèn oai nghi, sửa oai nghi từng chút để cho nó sửa tướng rồi sửa vào tâm. Thế còn khi tâm đã được rồi, nó lại sinh ra cái tướng. Đó là nó có cái liên hệ rất biện chứng với nhau nha. Trong kinh Nhân Quả thì thường dạy thế này: nếu mà thường dâng hoa tươi cúng Phật và cúng chúng Tăng, bố thí cho người nghèo khổ, thường làm việc thiện, thì người ấy sinh ra kiếp sau cũng được thân thể tốt đẹp. Hoa tươi dâng cúng Phật, kiếp sau được nhan sắc tươi đẹp. Hay bố thí cúng dường thức ăn đến Tam Bảo, đến chúng Tăng, kiếp sau cũng được cái phước báu là thân tướng xinh đẹp. Đấy, có quả báu, cái quả phước nó sinh ra mình được đẹp đẽ, có sức lực, có sức khỏe. Đấy nhé. Thế trong Kinh Nghiệp Báo Sai Biệt thì Đức Phật nói có 10 cái nhân thế này để khiến mình sinh ra để có được cái sắc đẹp, và cũng 10 cái nhân dưới đây thì khiến cho mình mất đi sắc đẹp. Đây là 10 cái nhân để làm cho mình mất sắc đẹp, Thầy nói trước, và làm cho mình xấu xí đi đấy nha. Thì bạn này hãy nghe rồi mình sẽ sửa những cái tật xấu này. Đây là 10 cái nhân khiến cho mình bị xấu xí. Thứ nhất là hay phẫn nộ, tức là hay nổi giận, động một cái là nổi đóa lên, cáu giận tức tưởi. Thứ hai là ôm lòng ghét hận, ôm trong lòng thù hận mà oán ghét. Cái người mà cứ ôm trong lòng cái niềm thù hận oán ghét thì không bao giờ người ấy có thể tươi đẹp được. Thứ ba là dối láo mê hoặc người khác. Đấy, gian dối mê hoặc người khác. Thứ tư là não loạn chúng sinh. Mình ở đâu làm rối loạn chúng sinh ở đó, đi đến đâu, sống ở đâu là làm ở đó bất an, hay gây chuyện phiền phức, làm cho người này mâu thuẫn với người kia, gọi là náo loạn chúng sinh, hay là đánh đập chúng sinh đấy. Thứ năm, đối với chỗ ở của cha mẹ không có lòng kính yêu. Nghe không? Đối với cái nơi ở của cha mẹ mình không có lòng yêu mến, yêu kính, nơi trốn. Thứ sáu, đối với chỗ của các bậc hiền thánh không sinh tâm cung kính. Đối với chỗ của các bậc hiền thánh, Thầy lấy ví dụ giống như chùa chiền đây này, Tam Bảo, chỗ ở của chúng Tăng. Chúng Tăng là thuộc vào dạng người hiền rồi, còn tu tập đủ phước duyên thì chứng nên là thánh, gọi là chư Tăng cũng là vào bậc hiền và bậc thánh. Cho nên nơi trốn của các bậc hiền thánh mà không sinh tâm cung kính, đến đất chùa chiền, Già Lam, Tịnh Địa mà bất kính, và làm những điều ô uế ở tại đất chùa, đến chùa phóng uế tiểu tiện bừa bãi, phun nước miếng rồi nhổ bã trầu bừa bãi, quẹt lung tung, giày dép đi lung tung, đều bất kính, thì cũng là cái nhân khiến cho mình kiếp sau bị xấu xí. Đó. Thứ bảy, xâm đoạt ruộng vườn sinh sống của các bậc hiền thánh, tức là chiếm đất cát của chùa bây giờ đấy, nói như thế cho dễ hiểu. Thứ tám, làm mất ánh sáng đèn đuốc nơi tháp miếu của Đức Phật, làm mất ánh sáng nơi tháp miếu của Đức Phật, tắt đèn nơi thờ Phật. Đó. Thứ chín, thấy người xấu xí thì hủy báng khinh chê. Nhìn thấy ai xấu xí mình khinh thường, mình phỉ báng người ta, chê bai người ta, nghe không? Này chúng nhớ nhá, người ta xấu là người ta đã khổ lắm rồi, phải không? Cái người mà mang thân tướng xấu xí họ khổ, họ tủi thân lắm, không muốn đi đâu, mỗi lần soi gương là thêm một lần khổ đau, thực sự là rất khổ, phải không? Ai có người thân, anh em, chị em mà nó xấu xí biết tâm nó khổ lắm, thực sự nó không muốn nhìn thấy cái gương đâu,
ra soi gương là nó rất khổ. Soi gương thì người ta vui, mình soi thì mình khổ thêm. Thấy mặt nó nhăn nheo, xấu xí các thứ, chán lắm. Họ đã rất khổ, bây giờ mình lại còn vùi cho họ khổ thêm. Đi ngoài gặp họ mình chỉ trỏ chê bai, cười chê, làm cho họ đau khổ, thì mình sẽ mắc quả báo xấu xí, thưa đại chúng. Thứ 10 là tập các hạnh ác. Tập và học theo các hạnh ác nha. Ở đời lại có cái dạng người rất đặc biệt, cái hay cái tốt không học, đi học và bắt chước những cái điều xấu. Đấy, như ở quê thầy ngày xưa, thầy có nghe câu chuyện có cái bà này đi học cách chửi nhau. Học chửi làm sao gọi là chửi, người ta gọi là chửi vắt nóc lên, chửi móc mồm móc mả lên ra thì mới được. Đi học cách chửi. Và bà nghĩ là chửi như thế, giỏi như thế mới là hay. Phải chửi có bài có bản, mà chửi là có trật tự tôn ti luôn ấy. Chửi từ trên xuống dưới, chửi từ đào mả chửi lên. Đại chúng, đấy, nó có cái kiểu này, đi học cái đấy. Đấy, chứ không phải là chỉ học cái hay, bây giờ có đi học cái dở, học những cái điều ác, điều xấu, học những cái hạnh ấy. Đại chúng thấy nhé. Cho nên cái người mà đi học những cái điều xấu á, dạy nhau cách ăn cắp, học nhau ăn cắp móc túi, dạy nhau cách chơi cờ chơi bạc, dạy nhau cách hút cách chích, dạy nhau cách tán gái bậy bạ trêu chọc lung tung, toàn những học những cái bậy đấy thôi, thì chắc chắn người ấy sẽ bị xấu xí, không thể tránh được cái quả báo xấu xí đó. Đấy là 10 cái nhân mà cái nhân cơ bản. Đức Phật dạy 10 cái nhân này, nếu ai phạm phải thì chắc chắn thân tướng sẽ xấu xí, kiếp này và kiếp sau và nhiều kiếp sau. Thế còn đây là 10 cái nhân khiến cho chúng sinh được quả báo đoan chính đẹp đẽ này. Một là không sân hận, hai là cúng dường bố thí quần áo, vải vóc đến chúng tăng, bố thí quần áo cho người nghèo khổ, cúng dường y áo đến chúng tăng. Ba là thương yêu cha mẹ. Bốn là tôn kính các bậc hiền thánh. Đấy, tôn kính như lúc nãy Thầy chia sẻ với đại chúng bài Pháp vừa nãy đó, biết tôn kính các bậc hiền thánh, đảnh lễ chúng tăng, cung kính chúng tăng, được vô lượng phước báu. Trong đó có một cái phước báu đẹp đẽ, như là cái cô thiên nữ đấy, cô sinh lên cô rất là đẹp đẽ. Thứ năm là tu bổ sơn thép tháp thờ Phật. Đấy, tu sửa tháp thờ Phật, chùa chiền đấy này. Đến chùa chiền thấy chùa chiền hư dột, mục dã, mình phát nguyện cúng dường tu bổ xây dựng sửa sang sơn thép. Thứ sáu là lau quét từ đường. Đấy, lau quét từ đường, những cái chỗ thờ cúng tổ tiên là từ đường đấy, tại gia đấy. Thế còn nếu đến chùa biết quét đất chùa nữa, quét đất Già Lam. Chúng tăng nhớ cái câu bài kệ đấy, cần tảo Già Lam địa đấy, thời thời phước tuệ sinh, tuy vô nhân khách trí, diệt hữu thánh nhân hành. Thời thời thường quét đất chùa, quét đất Già Lam, thì dẫu rằng không có người hay không có ai đến chơi cả, giống như đang Covid này, chùa mình đang Covid này, không có ai, không có khách gì cả, nhưng mà mình vẫn quét đất chùa. Vì sao? Vì tuy vô nhân khách trí nhưng diệt hữu thánh nhân hành. Tuy rằng không có người thế gian họ đến chơi, đến thăm chùa, nhưng có những bậc thánh nhân, chư thiên, chư thần, họ đến, họ đi ở trên đất này. Cho nên chúng ta quét đất chùa, chúng ta vẫn được phước tuệ thường sinh ra. Đó, thế mà, chứ không phải chuyện thường. Cho nên mọi người đừng có lười. Cái cây chổi ở trên chùa là cái cây sinh ra phước cho mình đấy. Nghe không? Bản thân Sư Phụ ở trong thất ấy cũng vẫn thế, cứ cầm chổi một quét, bòn phước đấy. Chứ đừng nghĩ phải đi quét đất chùa là cái khổ nhọc lắm đâu. Bòn phước đấy. Lên chùa, ở chùa là phải biết bòn phước. Thứ bảy là lau quét Già Lam. Thứ 8 là lau quét tháp Phật. Đấy, cái việc lau quét tháp Phật đẹp đẽ đấy. Trong một tiền kiếp của Đức Phật Thích Ca thì Ngài có một người con. Người con này sau này thì đi học rồi ở xa. Thì trong khi đi học, người con ấy lại gặp mấy vị đạo sĩ. Mấy vị này là các vị Phật độc giác. Thế là người con này phát tâm xuất gia theo các vị Phật độc giác tu tập và cũng chứng quả thành một vị Phật độc giác. Và sau đó thì vị ấy lại viên tịch. Thế sau đó thì người cha mới đi tìm ra, thì đến nơi thì biết là người con mình viên tịch rồi và cái tháp của người con ở chỗ đấy. Thì người cha rất là thương xót. Đi đến đấy thì thấy cái tháp bên xung quanh nó đất bụi nó bám vào. Thế là người cha mới cởi cái áo của mình ra, lau quét cái tháp ấy để cho nó sạch. Mà tháp ấy chính là con của mình. Người cha chính là tiền thân của Đức Phật Thích Ca. Đó. Và do cái công đức lau dọn cái tháp Phật độc giác ấy
mà bao nhiêu kiếp sau, người cha này sinh ra đều được thân tướng rất là đẹp và được những cái sự đón tiếp vô cùng long trọng. Đó, đấy là phước báu đấy. Đấy, thì trong cuộc đời Đức Phật Thích Ca có rất nhiều cái sự đón tiếp. Khi mà cái kinh thành Vesali nó bị đại dịch như giống như Covid của mình này, tổ chức đón Đức Phật ấy, họ làm long trọng vô cùng luôn. Nghĩa người ta gọi là long trọng cực kỳ luôn. Đấy, Đức vua Bình Sa cho bao nhiêu voi ngựa để đưa đoàn, tiễn đoàn. Thế rồi dân chúng dọc đường họ kính đón Ngài cực kỳ long trọng, đều từ cái phước quả do Ngài một tiền kiếp Ngài chùi quét cái tháp của Đức Phật độc giác đấy, thưa đại chúng. Hay vậy đó. Đấy. Thứ 9, thấy người xấu xí không tâm khinh khi mà có lòng cung kính. Đấy, là như vậy. Thứ 10, thấy người đoan chính đẹp đẽ, biết rõ nhân đời trước, cảm nên. Thấy ai người ta đẹp đẽ thì mình biết người này có cái kiếp nào đó, một đời kiếp trước đã có gieo một cái thiện nhân nào, nên bây giờ thân tướng người ta được đẹp đẽ trang nghiêm. Nghe không? Mình không có ghen tị, mình không có nói xấu hay là phỉ báng. Đó. Thấy người xấu mình không chê, thấy người đẹp mình không ghen ghét, không ganh tị. Đó, thì 10 cái nhân này là mình sẽ được đẹp đẽ. Đó, thế thì Thầy xin chia sẻ về góc độ tâm linh Phật Pháp để cho bạn này tự kiểm lại mình, xem mình có phạm phải 10 cái nhân xấu kia không và mình đã làm được cái điều gì trong 10 nhân tốt này. Đó, thế thì mình nhân xấu mình phải bỏ, nhân tốt mình phải làm nhé. Thế rồi mình chịu khó lễ Phật sám hối cái nghiệp ác tiền kiếp, chịu khó lễ Phật sám hối nghiệp ác tiền kiếp, đồng thời làm nhiều việc thiện vào cho Thầy nhé. Đấy, dâng hoa tươi cúng Phật, quét đất chùa tháp, cung kính chúng tăng. Tất cả những cái đó đều giúp cho mình gieo được cái nhân đẹp. Mà nếu mà chúng ta làm mạnh thì ngay trong kiếp này nó chuyển hóa, có thể ngay trong kiếp này chuyển hóa. Tại chùa mình thì cũng đã có rất nhiều câu chuyện, có những người mọc mụn rất là to nhưng do phát nguyện tu tập mà trong một thời gian ngắn chuyển hóa luôn. Đấy, những cái chuyện cái u gọi là giống ung bối đấy, thế mà còn chuyển. Thế thì những cái mụn kia Thầy nghĩ nếu tu tập đúng và sống điều độ chắc chắn nó sẽ chuyển. Sống điều độ cũng là tu đấy nha. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Kính thưa toàn thể đại chúng, hôm nay chúng ta tiếp tục học buổi cuối cùng cái phần trích dịch Kinh Nikaya. Trước chúng ta đang ở trong cái phẩm tu tập tâm từ bi hỷ xả. Nay còn một cái bài trong cái phẩm này, đó là lợi ích tu tập của tâm từ. Và Thầy có bổ sung thêm 2 bài nữa để chúng ta trao đổi ngay trong buổi giảng Pháp hôm nay. Thì chúng ta lần lượt đi vào từng bài. Bài này có tựa đề là lợi ích của tu tập tâm từ. Bữa trước thì chúng ta đã nghe Phật dạy chúng ta giải tâm từ đến cho tất cả các chúng sinh gần mình, xa mình, hữu hình, vô hình, đến tất cả muôn loài, biến khắp như thế. Thì hôm nay chúng ta sẽ nghe Phật dạy nếu tu tập cái tâm từ mà đầy đủ thì nó được những cái lợi ích như thế nào. Cái thế giới mình ở đây thiếu từ bi, cho nên bao nhiêu tai ương, bao nhiêu cái thảm họa, khổ sầu nó xảy ra. Nếu ai ai cũng tu tập được 4 cái tâm vô lượng của Phật Pháp này thì thế giới mình nó rất an lành. Hôm nay chúng ta nghe Phật dạy về lợi ích của việc tu tập cái tâm từ. Một thời Đức Thế Tôn trú ở Ca Tỳ La Vệ, Ngài dạy các tỳ kheo: này các thầy tỳ kheo, từ tâm giải thoát được thực hành, được tu tập, được làm cho sung mãn, được tác thành cỗ xe, được tác thành căn cứ địa, được tiếp tục an trú, được tích tập, được khéo khởi sự, thời được chờ đợi là 11 lợi ích. Thế nào là 11 lợi ích? Ở đây Đức Phật dạy nếu các thầy tỳ kheo, không những các thầy tỳ kheo mà tất cả chúng ta, ai thực hành tu tập được cái tâm từ bi này đầy đủ thì có 11 cái điều lợi ích. Nghe không? 11 điều lợi ích. Ở đây Phật dạy là cái từ tâm giải thoát mà được thực hành ấy,
Tu tập tâm từ sung mãn, viên mãn cũng dẫn chúng ta đến được giải thoát. Trong Kinh Niết Bàn thì Phật dạy tâm từ là Phật tính. Đấy, tu thiền thì phải minh tâm kiến tính. Kiến tính là thấy được cái Phật tính của mình. Mà tu tập một cái tâm từ cho sung mãn, viên mãn thì cũng thấy được cái Phật tính của mình. Tâm từ tức là Phật tính. Thì ở đây Phật dạy nếu một vị tỳ kheo mà tu tập cái từ tâm á, thực hành làm cho sung mãn. Thế nào là làm cho cái tâm từ mình sung mãn? Mình có thể hiền từ một chút, nghe không? Thấy ai người ta khả ý, khả ái mình thì mình hoan hỉ, vui vẻ với họ, rất là từ bi. Nhưng mà ai người ta cứ cau có với mình thì mình hết từ bi. Đấy, cho nên làm cho sung mãn tức là tâm mình lúc nào nó cũng đầy đủ cái tâm từ bi, đầy đủ cái tâm niệm này, chỉ muốn đem an lạc cho mọi người, đem an vui cho mọi người thôi. Một lòng, không có cái gì khác. Đi đến đâu là mình muốn đem an lạc, đem hạnh phúc đến cho mọi người. Viên mãn cái tâm như vậy, không có một ác ý gì khác. Không phải vì người ấy có lợi cho tôi thì tôi mới từ bi với người ta. Không phải thế, kể cả người ác với mình cũng khởi được cái tâm thương xót, tâm từ bi với người ta. Đấy, phải làm cho sung mãn, nghĩa là nó đầy ở trong lòng mình. Cái chất liệu từ bi nó phải đầy ở trong lòng mình. Đấy, thì đấy gọi là sung mãn. Được tác thành cỗ xe. Cỗ xe để nó chuyên chở chúng ta đi khắp đó đây. Thì cái tâm từ này nó giống như cỗ xe ở trong tâm mình ấy, lúc nào cũng sẵn sàng. Tất cả các hành vi, việc làm của mình nó đều toát lên cái tâm từ, nghe không? Giống như cái ánh điện này. Trong cái bóng đèn này nó có cái dây tóc bóng đèn, nó tỏa ra ánh sáng. Thì khắp tất cả nó đều nhuốm cái màu ánh sáng của cái bóng đèn này. Đây nếu bật cái bóng đèn màu đỏ là tất cả cái chánh điện này nhuốm cái ánh sáng màu đỏ. Phải không? Cái tâm từ chúng ta tu tập làm sao giống như cỗ xe vậy. Được tác thành căn cứ địa. Đấy, trong tâm mình phải có một cái căn cứ địa, tức là cái tâm từ nó nằm chắc trong này rồi, không thể mất đi đâu được nữa. Đấy, thưa đại chúng, cái này phải tu tập mới có, nghe không? Phải trồng sâu cái căn lành này mình mới có được, chứ không phải hôm nay tôi ngồi tu tâm từ một tí là ngày mai tôi có căn cứ địa ở trong tâm mình đâu, không có. Giống như chùa Ba Vàng mình xây kiên cố như này bây giờ cũng là một căn cứ địa của chính pháp rồi chẳng hạn. Chư tăng tu tập ở đây tốt là chỗ Hoàng Dương chính pháp, đây là một căn cứ địa. Đấy, thế thì trong tâm mình cũng thế, làm sao mình phải tu tập một cái tâm từ nó bám chắc, bám rễ chắc trong lòng mình, không thể mất được. Dù cuộc đời này có nghịch cảnh bao nhiêu, đem đến cho mình bao nhiêu cái tai ương, những cái chướng ngại, những cái khó chịu đi chăng nữa, mà lòng mình vẫn không mất cái tâm từ bi. Đấy, thưa đại chúng, đấy mới gọi là biến tâm từ thành căn cứ địa, thành cỗ xe sung mãn ở trong lòng mình. Được tiếp tục an trú, được tích tập, luôn luôn chúng ta an trú trong cái tâm từ bi ấy, và được tích tập, được khéo khởi sự. Đấy, Đức Phật nói từng câu là để chúng ta thực hành. Tích tụ đầy đủ và khéo khởi sự. Từ cái tâm từ ấy mà chúng ta khởi sự mọi việc ở trong đời. Đấy. Như Đức Phật đầy đủ viên mãn tâm từ thì Đức Phật mắng mình cũng là tâm từ. Nghe không? Trong kinh ấy, trong lịch sử nói Đức Phật quả trách tỳ kheo rất nhiều, la dày quả trách, chứ không phải lúc nào Đức Phật cũng mỉm cười như trên tòa như này đâu. Ngài cũng la cũng dạy quả, nghe không? Nhưng mà tất cả là cái tâm từ ái của Phật, trong tâm từ ái hết. Mình không hề nhận thấy trong cái sự quả trách của Phật có cái sự giận dữ hằn thù, không có. Cho nên nếu mà mình được Phật quả thì quả cả ngày mình cũng vẫn thích, nghe không? Vì quả là trong cái tâm từ. Đấy, cho nên Thầy nói các quý Phật tử thế, mắng nói nhau làm gì chăng nữa, đánh nhau, nhưng mà trong tâm từ bi thì cũng có thể còn được. Đấy, cho nên có cái câu chuyện đấy, có một Phật tử đấy nói với cái cô giáo mà con tôi ấy, cô đánh cháu cũng được,
nhưng mà cô đừng đánh cháu với cái tâm giận dữ. Cô đánh mà cô có lòng thương cháu thật sự, cô đánh. Đấy, cái đó là cái rất hay. Chứ chúng ta làm cha mẹ cũng có phải là chúng ta cứ bảo bây giờ đi học Phật là cứ từ bi là thôi, nó làm ngược làm xuôi gì cũng mà kệ, mình phải từ bi. Không phải thế. Chính mình từ bi, mình thương con mình thật, đánh nhưng với tất cả cái tâm từ bi, cái tâm từ của mình. Đó. Thế thì ở đây với tâm từ đầy đủ như vậy, mình khéo khởi sự thì người này sẽ được 11 cái điều lợi ích. 11 điều lợi ích như thế này, Phật nói. Thứ nhất ý, là ngủ được an lạc. Người mà tu tập tâm từ bi được sung mãn là ngủ an lạc. Đấy, nó đem cho mình cái giấc ngủ rất là an lành, ít mộng mị, ít có ác mộng, không có sợ hãi, không hoảng loạn. Có nhiều người ngủ xong giấc ngủ là dậy là mệt nhoài, mồ hôi vã ra, hay là la hét trong giấc ngủ, gặp ác mộng. Ai cũng mong mình được ngủ ngon lành, mà ngủ ngon lành là khỏe, là tâm hồn nó thư thái sáng suốt, có phải? Thì nếu mà tu tập được cái tâm từ bi sung mãn như thế này thì ngủ là ngon lành. Có thể ngủ ít thôi nhưng mà ngon lành, gọi là ngủ an lạc. Thứ hai là Phật dạy thức cũng an lạc. Ngủ rồi mở mắt thức dậy cũng thấy an lạc. Vì trong tâm mình nó sẵn tất cả cái an vui như thế, cho nên mở mắt ra là mình thấy an vui. Có người mở mắt ra là thấy khó chịu, nhìn thấy cha, thấy mẹ, thấy chồng, thấy vợ có khi là khó chịu rồi. Đấy. Nhưng còn cái người mà tu tập tâm này sung mãn rồi thì mở mắt ra là thấy an vui. Nghe không? Ai chúng ta cũng mong được như thế, mở mắt ra đầu ngày là an vui. Đấy. Trên Hòa Thượng Nhất Hạnh có cái bài thơ rất hay đấy. Thức dậy miệng mỉm cười, 24 giờ tinh khôi, xin nguyện sống trọn vẹn, dâng tình thương cho đời. Thức dậy mở mắt ra nhìn bầu trời tinh khôi buổi sáng, tâm hồn mình nó mát mẻ an lành, đem một ngày vui đến cho mọi người, dâng lên cho mọi người. Đấy. Làm sao mà mình thức mình được an vui. Rồi cái lợi ích thứ ba là không có ác mộng. Đấy, nằm ngủ là không có ác mộng, không bao giờ gặp ác mộng. Thứ tư là được loài người ái mộ. Ở đây Phật dạy cái người mà đầy đủ tâm từ như vậy thì sẽ được mọi người ái mộ. Ái mộ tức là kính mộ rồi yêu mến. Nghe không? Chúng ta chỉ yêu mến cái người nào mà mình thấy an lạc, ở gần người ta mình an lạc. Chứ còn ở gần người ta mình cứ thấy khó chịu thì làm sao mà mình yêu mến được, có phải không? Kể cả Thầy nói dù là chồng, là cha, là vợ đi chăng nữa mà ở mà cứ thấy khó chịu thì cũng muốn phải chia tay, đúng không? Nhưng ở gần người ta mình thấy nó an lạc, an lành là mình sinh cái tâm kính mộ, ái mến. Được phi nhân ái mộ. Cái người này sẽ được phi nhân ái mộ. Phi nhân tức là không phải loài người. Cái loài này không phải là người, nghe không? Các cái loài có thể là gì? Quỷ thần. Đấy, họ không phải loài người. Họ kính mến, họ yêu mến mình, họ sẽ bảo vệ mình. Cái thứ năm là người này được chư thiên bảo hộ. Nghe, chúng ta muốn được chư thiên bảo hộ không? Chắc chắn là ai cũng mong. Ở đây các quý Phật tử thì biết rằng khi mình quy y Tam Bảo vào thụ trì 5 giới, thực hành giữ gìn cấm giới của Phật thì sẽ được các vị thần hộ giới họ bảo hộ mình. 5 giới là được 25 vị thần họ bảo hộ mình. Nghe không? Mà thần này là thần hộ giới, là họ bảo hộ cho mình. Nhưng mà chưa phải là chư thiên, đấy mới là chư thần thôi. Thế còn cái vị mà tu tập tâm từ bi mà sung mãn như thế này thì được chư thiên họ bảo hộ. Chư thiên năng lực họ lớn hơn chư thần nhiều. Đây là cái thứ năm. Thứ sáu là người này không bị lửa, thuốc độc và kiếm xúc chạm thân thể. Người này không bị lửa đốt cháy, không bị thuốc độc, đánh thuốc độc chết, không bị đao kiếm xúc chạm vào thân thể. Cái này là Phật khẳng định đấy. Người mà tu tập được cái tâm từ bi này thì không có bao giờ bị lửa thiêu cháy nha. Đó, mà nếu nó còn hay thế này, người này mà đi đến cái chỗ nào có lửa cháy, nhiều khi lửa cháy đấy lại bị tắt đấy đó. Trong kinh Niết Bàn Phật cũng dạy đấy. Cái người mà phát tâm Bồ Đề mà chân thật, dũng mãnh thì nhiều khi người ta nguyện đó, là có thể là tắt được cả ngọn lửa cháy, có thể nguyện xin tắt là nó tắt. Như vậy đấy, chứ không phải chuyện chơi đâu.
Thế cho nên cái người mà có tâm từ bi viên mãn như này thì ở đây Phật dạy là không bao giờ bị lửa thiêu cháy, không bị chết cháy, không bị đánh thuốc độc chết. Ở ngoài đời có thể người ta hại nhau, người ta đánh thuốc độc, nghe không? Cho nhau ăn phải, uống phải, chết, hại nhau. Nhưng cái người này có tâm từ như thế là không bị. Người này không bị đao kiếm xúc chạm thân thể. Đao kiếm kể cả bây giờ là dao, nghe không? Ai ta muốn sát hại mình, dao, bằng kiếm, bằng đao, bằng cung tên, bằng súng cũng không bị. Chứ còn bây giờ Thầy nói thực ra thì cái người gọi là vệ sĩ bảo vệ mình thì tốt rồi đấy. Các vị lãnh đạo, các vị nguyên thủ thì đi đâu cũng có bảo vệ. Nhưng mà cũng vẫn có lúc sơ hở. Chúng ta thấy đầy dẫy những ông tổng thống, thủ tướng bị ám sát đấy, vẫn bị ám sát đấy. Đó. Thế nhưng Phật dạy nếu mà người này tu tập được tâm từ này thì không thể không bị những cái đó. Cái này nó mới lạ, cái này mới là cái đặc biệt của Phật Pháp chúng ta. Nghe không? Cái này là chư thiên chư thần người ta bảo hộ mình. Anh bắn súng thì súng đạn nó bị hỏng, gọi là gì? Đạn thối đạn, không nổ. Bắn tên lên người ta thì tên này không rơi vào người ta,คือlà nó lại rơi vào mình. Đấy là những cái mà cái này là cái đặc biệt. Cho nên chúng ta tin sâu Tam Bảo Phật Pháp, mình thực hành đúng Phật Pháp, nghe không? Chỉ trừ khi là định nghiệp của mình thôi. Chứ còn nếu tu tập đúng như này nó sẽ như vậy đó. Ở đây chỉ trừ định nghiệp thì nó trừ định nghiệp. Nghe không? Thứ bảy là tâm được định mau chóng. Người này tu thiền định thì tâm sẽ được vào định mau chóng. Vì cái người có tâm từ bi á, thì tâm họ rất mát lành. Cho nên tâm nó mát lành như vậy họ vào thiền định rất nhanh. Chúng ta sở dĩ tu tập thiền định khó, nhiếp tâm khó là vì tâm mình nó sôi sùng sục lên. Cái nồi nước sôi chúng ta thấy nó khó dừng không? Bảo nồi nước sôi nó phẳng lặng cái mặt nó không dễ, nó cứ sôi lên thì làm sao mà nó không nổi sóng được. Thế còn bây giờ rút hết lửa đi rồi, nó nguội đi rồi thì tự nhiên mặt nước ở trong nồi nước nó phải phẳng thôi, nó phải lặng. Còn mình cứ cho lửa vào đun lên, nó sôi sùng sục lên thì nó phải cuộn sóng đến. Đấy, tâm mình ấy, nó sôi sùng sục lên, sôi bởi tham dục, sôi bởi sân hận, bởi đố kỵ canh ghét, bởi bao nhiêu thứ. Tâm mình nó sôi bởi nhiều thứ lắm. Cho nên là tại sao mình bảo mình vào thiền định nó khó, niệm Phật nhất tâm khó, là vì tâm mình nó cứ sôi lên bởi những cái củi lửa của tham sân si đó, nó cứ sôi sùng sục lên. Đó. Thế cái người này người ta đã có từ tâm viên mãn, người ta vào thiền định rất dễ vì tâm người ta nó mát mẻ. Nghe không? Cái người mà có từ tâm như thế thì người ta cũng sẽ diệt được cái tham. Họ không có tham. Cái tham là cái ích kỷ chỉ cho riêng mình thôi. Nhưng họ đã từ tâm như vậy thì họ không có nghĩ cái cho mình nữa, riêng mình nữa. Đấy. Rồi họ không sân. Họ từ tâm, họ không sân. Đã có từ là diệt sân hận, cho nên họ không sân. Cho nên những cái lửa ấy ở trong tâm họ không có, cho nên họ mát mẻ, họ vào thiền định rất là nhanh. Chúng ta nghĩ bây giờ chúng ta ngồi thiền này mà tâm mình cứ nhớ tức người này, thù người kia, mình có thiền được không? Không thể nào thiền được. Các thầy vào ngồi thiền chả giận ai, chả thù ai, ở đây chả giận thù cô nào, mà ai mình cũng yêu thương. Thế mình vào ngồi thiền rất dễ. Ở đây thầy thấy ngàn Phật tử thầy đều thấy rất là yêu quý, chả giận thù ai. Thế rồi hỏi thầy ghét thù giận Phật tử nào? Có những Phật tử trước đây thầy nói cũng nói xấu, cũng bôi bác đủ thứ, nhưng hỏi thầy giận thầy cũng không giận. Thế thì thầy ngồi thiền thầy chả bực bội với ai thì nó dễ vào thiền định. Câu hả? Đấy là cái rất thật. Thế còn mình ngồi mà mình cứ lúc hậm hực bực người này, nhớ tới người ta là bực rồi, nhớ người ta là ghét rồi thì làm sao mà mình định được. Đấy, chúng ta thấy cái tâm nó rất rõ ràng. Cho nên người mà cái tâm từ bi có rồi thì vào thiền định rất dễ, niệm Phật cũng dễ nhất tâm. Rồi người này sắc mặt thường trong sáng. Đấy. Tâm người ta từ bi an vui thì nét mặt người ta thường trong sáng. Nghe không? Người ta không hận, không thù, không bực bội thì người ta nét mặt nó trong sáng. Cái khí của người ta nó thuần hòa, nó trong sáng. Đấy là cái thứ 8 rồi. Thứ 9 là mệnh chung không hôn ám. Mệnh chung không hôn ám tức là đến khi chết thần trí mình nó không hôn ám. Hôn ám là tối tăm, mê mờ.
Đấy, khi chết, tâm trí mình nó vẫn tỉnh táo sáng suốt, không bị mê mờ. Cái tỉnh táo sáng suốt của cái người này á, nó khác với cái người mà mình bây giờ bảo mấy cái bệnh như ung thư chết là tỉnh táo lắm. Tỉnh táo của người ung thư là chết mà rất đau đớn, nghe không? Đau, chứ nó không phải do đau mà tỉnh như thế, mà trong tâm ấy là phiền não tâm, chứ không phải là tâm thanh thoát. Nhưng cái người mà có tâm từ đầy đủ thì họ chết, họ tỉnh táo mà an lạc. Đấy, cái nó khác nhau. Để chúng rõ không nào? Chứ nhiều người chết họ cũng tỉnh lắm, nhưng mà tâm họ phiền não. Chết mà tỉnh thì tỉnh, nhưng mà rất phiền não. Đấy, nó khác nhau. Chứ không phải ai tỉnh là cũng an lạc đâu. Còn cái người có tâm từ bi này á, họ chết tâm họ an lạc, tỉnh mà an lạc. Đấy, là nếu chưa thể nhập thượng pháp, tức là chưa chứng được quả A-la-hán, thì được sinh lên Phạm Thiên. Nếu mà cái người này khi lâm chung chưa chứng được A-la-hán quả thì sẽ được sinh lên thiên giới, được sinh lên Phạm Thiên, tức là sinh lên trời. Để chúng ta thấy tu tập cái tâm từ bi thôi mà được những cái lợi ích như vậy. Thế mà cái đấy thì chúng ta có thể thực tập được. Bài trước Phật dạy đấy, chúng ta tập giải cái tâm thương yêu, tâm từ bi đến người thân của mình, mở rộng ra, biến rộng ra dần. Và chúng ta nghĩ đi, cứ nghĩ mọi người đều là rất thân thuộc với mình. Ngày xưa Thầy cứ nhớ lúc mà nghĩ đến mẹ mình chết, cha mình chết, tự nhiên mình thương những người khác. Mở rộng ra mình thấy ai cũng chết thì thấy thương tất cả chúng sinh. Tất cả chúng sinh đều bị cái chết này nó đến nó bắt hết. Thế thì ai cũng chịu như vậy, vua quan chúa gì cũng thế. Tự nhiên mình khởi tâm đều khổ cả, thấy chúng sinh là khổ cả, làm vua làm chúa gì chăng nữa cũng khổ. Tự nhiên mình sinh cái tâm thương. Đấy, muốn làm sao cho mọi người dứt được những cái khổ sinh tử này. Đó, nghĩ như vậy thôi. Chúng ta ngẫm như thế, tự nhiên cái lòng mình nó mở ra, mình có cái tình thương nó rộng rãi. Đấy, thì thưa đại chúng, cái tu tập tâm từ cũng thế. Mình quán chiếu, mình suy niệm, đó, rồi mình gieo cái hạt giống từ bi, nó sẽ nảy nở, nó sẽ mở rộng cái tâm mình ra. Đấy. Thì Phật dạy, này các tỳ kheo, cái từ tâm giải thoát được thực hành, được tu tập, được làm cho sung mãn, được tác thành cỗ xe, được tác thành căn cứ địa, được tiếp tục an trú, được tích tập, được khéo khởi sự, thời sẽ chờ đợi làm 11 điều lợi ích như vậy. Đấy, thưa đại chúng, chẳng biết đâu trong nhà mình mà có người tu tập được cái tâm từ bi chút chút thôi, nhà mình nó đã yên rồi, nghe không? Chứ trong nhà mình mà có một bà chằng là mệt lắm, mà không đùng cái là bà câu, đùng cái bà có là thôi rồi, mệt lắm. Tức là trong nhà thế nó không yên. Nhưng mà có một người có cái tâm từ bi là nó yên, nó bắt đầu nó dịu, mọi cái nó dịu đi. Hay ghê lắm. Cái tâm từ bi nó mát mẻ, nghe không? Đấy, ở đây Thầy nói bên Ni Chúng, đặc biệt Thầy nói là ngày xưa có cụ Sư Bà Hải Triều Âm. Cụ mới mất, mới mất năm ngoái Nhìn thấy cụ là thấy an lạc, an vui. Cái tâm từ bi của cụ cũng rất là lớn. Nhìn thấy cụ là thấy tươi vui, hoan hỉ. Đấy, rất là kỳ lạ. Cho nên Phật tử ở xa, ở gần đến với cụ đều hoan hỉ lắm. Đấy, cụ rất là từ bi. Người ta bảo trông cụ giống như Bồ Tát đấy đó. Đấy. Ai đã biết, có một số Phật tử Thầy cho vào gặp Sư Bà Hải Triều Âm rồi đấy. Rất là hoan hỉ. Thế thì chúng ta nhìn những tấm gương ấy, chúng ta phải học, phải thực tập. Các bậc cao tăng, các hòa thượng lớn thế, như Hòa thượng Trúc Lâm, Hòa thượng Thích Thanh Tử thế, rất từ bi. Nha. Đó. Mình nhìn là mình thấy cái từ bi của cụ rất là thương. Có Thầy nhớ có một lần mà Thầy bị cái nốt gọi là nốt hắc lào ở tay này, mà bôi các thứ thuốc không khỏi. Thế đến lúc lên thì cụ cầm tay của đâu đưa đây Thầy xem nào. Thầy bảo, thì con đi mua thuốc đi. Thế mà Thầy đi mua thuốc về bôi lần khỏi ngay. Thế mới lạ. Thầy nghĩ cũng là ảnh hưởng cái tâm từ của cụ. Cụ nói là cái nguyện của cụ không làm được cái gì lớn, nhưng cụ cứ nguyện làm một viên thuốc bổ để cho mọi người bớt đau khổ. Cụ nguyện để làm viên thuốc bổ để cho mọi người bớt đau khổ. Thế thôi.
Tức là đấy là tâm từ đấy. Cho nên chúng ta thấy cái sức giáo hóa của cụ rất là lớn. Đấy, bây giờ trong nước, ngoài nước đều có các thiền viện, đều có các chùa. Mà Thầy nói là khi Thầy đi tu mà không gặp được Hòa Thượng, Thầy cũng không xuất gia. Cái duyên như vậy đấy. Để khi gặp được Hòa Thượng, Thầy mới phát được cái tâm đi xuất gia. Đó, cái sức của cụ cảm hóa rất lớn. Đều là từ cái tâm từ hết đấy. Cái người có tâm từ là người lành, người tốt, người ấy không ác hại ai. Ở đâu cũng chỉ muốn đem an lạc cho mọi người thôi. Vì xét cho cùng người nào cũng giống như người nào, đều mong cầu hạnh phúc, an lạc cả. Dù là kẻ giặc, kẻ thù đi chăng nữa, họ cũng muốn an lạc, hạnh phúc. Con rắn nó độc như thế nhưng nó cũng muốn an lạc. Có phải con rắn là nó chỉ suốt ngày nó đi tìm mồi người nó cắn đâu, không phải. Tại mình làm nó phải bảo vệ, nó cắn mình chứ. Con hổ, con sư tử cũng thế, nó cũng muốn an lạc. Bản chất của tất cả chúng sinh đều là muốn hạnh phúc, muốn an lạc hết. Đấy là lẽ thật. Cho nên các Phật tử tu tập mình quay trở về được cái tâm này, lấy cái tâm từ này làm căn cứ địa. Ai cũng thế đấy. Nghe không? Từ mình suy ra, mình muốn an lạc, muốn hạnh phúc, người cũng thế. Thì đi đâu mình cũng cứ căn cứ cái gốc này nè, làm cho người ta an lạc, hạnh phúc. Đấy, tu tập như vậy mình sẽ có được cái tâm từ. Và tu tập thuần thục thì sẽ được đầy đủ cái tâm từ này. Thưa đại chúng, ở đâu cũng thế, chúng sinh nào cũng như thế. Từ mình suy ra được hết đấy, không có gì. Mình chẳng bao giờ mình muốn đau khổ, mình cũng muốn được hạnh phúc, muốn được an lạc. Người cũng thế. Đó, thế thì mình từ đó mình suy ra. Cho nên là trong Nho giáo có câu rất hay đấy. Tức là nếu mà mình không muốn điều gì thì mình cũng đừng đem cái điều ấy cho người. Nghe không? Mình không thích cái điều gì thì mình cũng đừng đem cái điều ấy cho người. Đấy. Đấy. Rất là hay. Thì chúng ta cũng ứng dụng cái này. Tất cả mọi người đều muốn hạnh phúc, muốn an lạc, thì chúng ta hãy đem hạnh phúc, đem an lạc đến cho mọi người. Khi Đức Thế Tôn giác ngộ chân lý, Ngài đi truyền Pháp, Ngài cũng dạy 5 vị tỳ kheo đầu tiên đấy. Các ông hãy đi vì lợi ích cho số đông, đi vì lợi ích cho chư thiên loài người, đem lại hạnh phúc cho chư thiên và loài người, cho số đông. Cái tăng đoàn từ lúc đó thành lập là như thế đấy. Cho nên tất cả các vị thánh đệ tử của Phật đi đâu đấy, các ngài đi đâu là đem an lạc, đem giải thoát đến đấy. Nghe không? Đem an lạc giải thoát đấy. Hình bóng các ngài đi đến đâu là đem an lạc giải thoát đến đấy. Thưa đại chúng, hôm rồi thì chùa mình Thầy có cho chư tăng đi ra nước ngoài, ra Miến Điện với Thái Lan. Thì Thầy cũng tổ chức cho tăng chúng đi vác bát đi khất thực ở trên đường phố của nước bạn. Chính ngày xưa Thầy cũng bị mê khi nhìn thấy chư tăng vác bát đi khất thực. Lúc Thầy chưa đi tu mà nhìn thấy mấy sư Thầy vác bát đi khất thực mà mình đã thích rồi. Cứ thế mà phóng xe đuổi theo để nhìn các thầy đi. Thấy cái hình ảnh nó đẹp vô cùng luôn đấy. Giữa một cái cuộc sống bộn bề, xô bồ bận rộn này mà lại có bóng mấy thầy tăng áo vàng vác bình bát đi khất thực. Nó an lạc vô cùng. Đấy, cứ ngắm thế thôi mà Thầy cứ đi theo mãi, phải đến hàng tiếng đồng hồ theo sau. Thế hôm rồi thì Thầy quyết định là cho tăng chúng của mình cũng ôm bình bát đi khất thực. Thầy đặt mua mấy chục cái bình bát, chư tăng đi khất thực. Có thể tới đây nếu mùng 8 khóa tu này Thầy sẽ cho chư tăng đi khất thực ở tại chùa mình thôi, cho các Phật tử thực tập xớt bát cúng dường. Rất đẹp, hay lắm. Thầy đi phải hơn tiếng đồng hồ ở bên Miến Điện với Thái Lan, rất là an lạc, mà Phật tử họ cung kính lắm. Họ ra họ cúng dường hết sức cung kính. Đấy. Khi đến họ cúng dường là họ bỏ dép ra, họ bỏ vào bình bát mình họ cúng. Có người họ còn quỳ xuống họ lễ chân mình, cảm động vô cùng. Đấy. Cho nên khi mà đi khất thực như thế thì chư tăng tự nhiên thấy cái trọng trách của mình rất lớn. Mình phải sống làm sao, mình phải tu thế nào để xứng đáng với cái sự kính trọng ấy chứ. Đấy. Cho nên Đức Phật chế ra cái phép đấy rất là hay. Thầy cũng ước mong sao mà sau đủ nhân duyên Tam Bảo gia hộ để chư tăng chùa mình được ôm bát xuống uống bí hay đi Hạ Long khất thực chẳng hạn. Mong lắm, không biết rồi có đủ duyên không. Thầy nghĩ thế. Cái hình bóng chư tăng đi khất thực rất là đẹp.
Lúc Thầy chưa đi tu, Thầy đã có mấy giấc mộng là trong tiền kiếp mình vác bát đi khất thực rồi. Cho nên Thầy rất là thích cái hình ảnh ấy. Đi giữa cuộc đời ấy, nó rất là đẹp. Bóng giải thoát của vị sư, đầu trần chân đất đi khất thực rất là đẹp, rất quý. Thưa đại chúng, đấy. Thế thì thưa đại chúng là chúng ta tu tập cái tâm từ viên mãn được rất nhiều lợi ích, đem an lạc cho tự tâm mình, cho cái sự thành tựu giải thoát của mình, đem an lạc cho mọi người, cho chúng sinh, cho cả cái trú xứ của mình đấy, chứ không phải đơn giản đâu. Nếu một đạo tràng chúng ta tần này con người cùng tu tập tâm từ thì có một cái sức mạnh rất là lớn, không phải chuyện nhỏ, nghe không? Đấy mà muốn để tu tập tâm từ thì quay lại mình muốn cái gì mọi người cũng như thế đấy. Mọi người muốn hạnh phúc an lạc, mình muốn hạnh phúc an lạc, mọi người cũng thế, mình phải đem cái đấy đến cho mọi người. Đừng gây khổ cho nhau, nghe không? Đừng gây khổ cho nhau. Nếu trong tâm chúng ta bây giờ còn ai nghĩ phải gây khổ cho người kia thì người đấy là kém cỏi đấy, người đấy là rất dại dột đấy. Tu học 5-7 năm rồi mà vẫn nghĩ phải hành khổ người này tôi mới thỏa mãn thì mình dại quá, nghe không? Đừng nghĩ thế nhé. Nghĩ mình hành khổ người khác là mình sẽ khổ đấy. Bây giờ phải nghĩ làm sao cho người khác an lạc, an vui. Đấy. Cho nên Thầy nói là phải làm sao bây giờ mình cầu khấn Phật một cách rất chân thành là xin Phật gia hộ cho cái người họ ghét con đó nhé, họ được an lạc, nghe không? Đấy. Đương nhiên khi họ được an lạc rồi thì họ chả ghét mình nữa vì họ cũng không an lạc, họ cũng ghét mình đấy, cho mình phải cầu cho họ được an vui, cho họ được an lạc. Chúng ta thấy khi tâm người ta hoan hỉ an lạc, người ta chả thù chả giận gì nữa, nghe không? Nó cởi mở đấy. Còn khi mà tâm người ta thù giận là nó bó lại. Thế cho nên tất cả chúng ta phải tu tập cái tâm từ này, tất cả các đạo tràng phải tu tập tâm từ này. Nên thường trước các cái đại lễ thì các thầy cũng thường hay có cái 1 phút để cho mọi người nhập từ bi quán đấy, là như thế, là muốn giải tâm từ hết để cho nó an lành. Cái này là nghi lễ từ thời Đức Phật đấy. Đức Phật thường cho chúng tăng là thường làm cái pháp sự gì là cho nhập từ bi quán trước, khởi cái tâm từ yêu thương đến mọi người, đem an lạc đến mọi người thì cái pháp sự ấy nó an lành, cái Phật sự ấy nó an lành, nó dễ thành tựu. Đấy, nên chúng ta cũng phải thế nhé. Cho nên tại sao Phật tử mình cứ hay cãi nhau, hay đấu tranh với nhau là vì mình chưa biết tu tập cái tâm từ bi này. Tới đây phải tu tập cái tâm này cho tốt lên, nghe không? Tu tập này tốt lên, nó được rất nhiều lợi ích. Trước hết là cho chính mình, sau rồi cho mọi người. Đó. Đấy. Bây giờ chúng ta sang bài kinh tiếp theo. Đức Phật dạy về được sinh thân người là khó, để chúng ta kết thúc quyển kinh này. Một hôm, Đức Thế Tôn trú ở Vesali tại Trùng Các giảng đường. Vào buổi sáng, Tôn giả A Nan đắp y cầm bát vào thành khất thực. Sau bữa ăn, Tôn giả đi đến đảnh lễ Thế Tôn. Ngài mới bạch Phật thế này: Bạch Thế Tôn, vào buổi sáng trên đường đi khất thực, con thấy rất nhiều thiếu niên Lichavi tập bắn cung, từ xa bắn xuyên qua lỗ khóa nhỏ, đuôi mũi tên này tiếp mũi tên kia, không sai trượt lần nào. Thấy vậy con liền nghĩ các thiếu niên Lichavi này thật là giỏi, khéo luyện tập. Đó. Ngài A Nan hôm ấy mới bạch Phật rằng là con đi khất thực vào trong thành ấy, thì con nhìn thấy các cái cháu thiếu niên ở cái bộ tộc Lichavi, họ tập bắn cung mà bắn rất giỏi. Từ xa họ bắn mà xuyên qua cái lỗ khóa rất nhỏ, cái mũi tên nó xuyên qua lỗ khóa, cái mũi tên xuyên vào đấy rồi cái mũi tên tiếp sau lại bắn vào đuôi cái mũi tên trước, cứ thế nối nhau. Thì chúng ta thấy họ bắn tên có giỏi không? Cái trình độ này bắn rất là siêu việt đấy. Thế Ngài mới khen, Ngài khen là các thiếu niên Lichavi này thật là giỏi, khéo luyện tập. Thế thì Phật mới nói với Ngài A Nan thế này: Này A Nan, ông nghĩ thế nào? Cái gì khó làm hơn từ xa bắn mũi tên xuyên qua đầu một sợi lông được chia nhỏ 100 lần? Bây giờ hỏi ông, bây giờ nếu từ xa mà bắn mũi tên nó đúng vào một đầu cái sợi lông mà chia ra là 100 lần thì chúng thấy nó nhỏ không?
Sợi lông nó đã bé, giờ chia ra 100 lần. Chia nhỏ như thế mà lại từ xa bắn làm sao trúng được? Ai nhìn thấy thế mà bắn. Thế thì Ngài A Nan với Bạch Thế Tôn ấy, bắn xuyên đầu một sợi lông được chia nhỏ 100 lần là khó làm hơn nhiều, khó hơn là bắn vào cái lỗ khóa. Thì Phật mới dạy, cũng vậy này A Nan, ví như có người quăng một khúc gỗ, có một lỗ hổng vào biển lớn, tại đấy có con rùa mù sau 100 năm mới nổi lên mặt nước một lần. Ông nghĩ thế nào? Con rùa mù sau 100 năm mới nổi lên mặt nước một lần có thể chui cổ vào cái lỗ hổng của khúc gỗ ấy hay không? Tức là ở đây Phật lấy ví dụ, có một người ta quăng một cái khúc gỗ cây có một cái lỗ hổng xuống mặt biển, biển lớn. Thế và ở trong cái biển ấy có một con rùa nó bị mù hai mắt, 100 năm nó mới được ngóc đầu lên mặt nước một lần. Thế thì bây giờ làm sao để con rùa nó ngóc đầu chui được vào cái lỗ hổng của cái bọng cây khúc gỗ đấy? Khó không? Rất khó. Thì Ngài A Nan mới bạch là Bạch Thế Tôn, thật khó vô cùng là việc này. Con rùa mà lại có phải rùa thường, rùa mù hai mắt, nhận chúng rất khó. Nó biết đừng làm một lần mà cái khúc gỗ nó trôi lênh đênh trên mặt biển bốn phương theo gió thổi thế này, biết rằng làm một lần mà chui được vào đấy. Cho chúng ta là người đi chăng nữa, phải không? Mắt tinh đi chăng nữa cũng khó mà tìm được khúc cây mà để chui đầu vào. Thế thì Phật mới dạy, này A Nan, ta tuyên bố rằng con rùa mù ấy sau 100 năm mới nổi lên một lần, có thể chui cổ vào lỗ hổng của khúc cây, còn nhanh hơn là kẻ ngu khi đã rơi vào đọa xứ để được tái sinh trở lại làm người. Chúng ta thấy sợ không? Đấy. Cái con rùa mù, Phật nói là chui được vào cái lỗ cây đấy vẫn còn nhanh hơn là cái người ngu không có trí tuệ khi chết đọa xuống ác đạo được tái sinh trở lại làm người, còn lâu, còn khó hơn cả cái con rùa mù đấy. Chúng ta thấy sợ không? Thế chúng ta thấy thế nào? Cho nên nếu mình không có trí tuệ, được thân người rồi, chết bỏ thân người này, tái sinh trở lại làm người rất là khó. Khó lắm, khó hơn con rùa mù như thế. Chúng ta biết con rùa mù xác suất nó chui được vào bọng cây trên mặt biển ấy đã vô cùng khó. Khó hơn xác suất trúng xổ số đặc biệt. Thế mà Phật nói là cái việc con rùa mù chui bọng cây ấy vẫn còn dễ hơn là cái người chúng ta, người ngu này, chúng ta nếu mà không có trí tuệ, không gặp được chính pháp, chết rồi đọa xuống ác đạo, ba đường ác, luẩn quẩn ở trong ba đường ác mà để đến lúc trồi lên được làm người, khó hơn con rùa mù ấy. Khó lắm thưa đại chúng. Chân trong Quy Sơn Cảnh Sách thì Phật dạy, nhất thất nhân thân mà vạn kiếp bất phục, một lần mất thân người, muôn kiếp khó được lại. Muôn kiếp, nó khó lắm. Bây giờ đại chúng thấy ví dụ bây giờ chết mà mình tái sinh làm con mèo, trong một đời con mèo không biết nó vồ bao nhiêu con chuột, thế rồi cứ thế ân oán với nhau, tái sinh đi tái sinh lại. Đấy, có dễ gì được làm người đâu, khó lắm. Đấy. Trên trong một bài kinh khác thì Đức Phật mới lấy móng tay ấy, Đức Phật khều một tí đất ở dưới mặt đất này. Đức Phật hỏi các thầy tỳ kheo là các ông thấy đất ở móng tay ta nhiều hay đất ở dưới đại địa này nhiều, quả đất này nhiều? Thì các thầy tỳ kheo nói rằng thưa Thế Tôn là đất ở đại địa này là nhiều chứ, đất móng tay không thể so sánh. Thì Đức Phật dạy cũng thế, cái người sinh ra kiếp người này rồi mà được tái sinh, chết đi rồi tái sinh trở lại làm người, ít như đất ở trên đầu móng tay so với đất đại địa đấy, rất ít. Thưa đại chúng, rất ít. Thì chúng ta kiểm lại xem thế nào. Đa phần là chúng ta đọa đấy, làm ngã quỷ, làm cô hồn, làm súc sinh, hoặc vào địa ngục, đa phần đấy. Cho nên phải gắng mà tu đấy, hết sức gắng tu. Nếu thân người mà mất rồi là phục lại khó lắm, khó lắm đấy. Đấy, thưa đại chúng. Cho nên mọi người phải biết trân quý cái thân mình, giữ gìn bảo trọng nó để mà tu. Đây nó là cái thuyền, là cái phao nổi cho mình đấy. Trong nhà Phật mình thì có những cái nói nó rất là có thể là trái ngược nhau. Có lúc thì Phật bảo thân này là bất tịnh, là ô uế không đáng quý, hiểu không? Nhưng hôm nay thì Phật lại bảo thân người là khó lắm, ông phải trân trọng nó để mà tu. Thế là thế nào? Nghe không? Đấy, chúng ta nếu không hiểu chỗ này là cứ thấy nó mâu thuẫn nhau.
Đúng rồi, thân này là bất tịnh, là cái đáng chán, nghe không? Là cái mình không thể đắm say mê đắm nó được. Mình mê đắm cái thân xác này là mình lại tạo nhiều tội lỗi. Thế nhưng mà cũng không phải như thế rồi mà bỏ nó đi, vứt nó đi. Thời Đức Phật thì đã có đến 500 vị sư. Khi mà được Phật dạy, Ngài Xá Lợi Phất dạy về quán cái thân này là đồ bất tịnh. Khi các ngài quán một hồi thấy nó toàn là đầu lâu xương sọ rồi, máu mủ rồi ruột non ruột già, phân tiểu trong đấy thấy bẩn quá, các ngài ghê quá. Thế là thuê người đi cắt cổ mình. Đấy. Thế bảo thấy kinh quá, không thể chịu được, tại sao mình lại đi ôm cái xác này tha lôi nó đi khắp đó đây, ghê quá. Thế là thuê người đến cắt cổ mình. Đấy. Thời Phật đấy. Thế một thời gian sau Phật tự nhiên thấy chư tăng cứ thấy vắng bóng đi, thế không biết đi đâu. Thế ngài mới hỏi, tất nhiên ngài biết nhưng lúc ấy ngài mới hỏi. Thế thì mấy vị bảo bạch Thế Tôn là mấy vị lại quán thân này thấy nó bất tịnh quá, thế là ghê tởm nó cái thân xác này, để thuê người đến cắt cổ giết đi. Thế Phật bảo các ông dạy cho của mấy ngài Xá Lợi Phất Mục Kiêu Lân, các ông dạy huynh đệ tu thế là sai mất rồi. Quán bất tịnh xong rồi phải quán tịnh. Cái thân này nó bất tịnh đúng rồi, không đáng yêu, không đáng mến, nhưng mà phải dùng nó để tu. Ông chưa chứng quả, ông chưa đắc giải thoát thì ông phải dùng nó, ông phải giữ gìn nó để mà tu chứ. Các bạn, giống như ở đây nói các quý Phật tử bây giờ mình bị đắm thuyền ở giữa sông đó, mà vớ được một cái xác chết nó nổi lành phành đấy, nó nổi lên, mình túm vào nó, nhờ nó mà mình không bị chìm. Mình có túm không? Cũng phải túm nó chứ. Xác chết nào nó cũng nổi lên hết đấy. Mình túm vào nó để mà nổi lên, để mà đạp vào bờ chứ. Nhưng mà mình có thích cái xác chết hay không? Xác chết nó thối, không thể chịu được, không thích, nhưng mà nhờ nó mà mình không biết bơi mà, thì phải túm vào nó để mà đạp vào bờ chứ, phải giữ chặt nó. Đấy, chứ bảo tôi quý cái xác chết này thì không quý, nhưng mà đang lúc này phải cần nó, phải nhờ nó, thì cho nên nói là quý cũng được, vẫn phải quý nó để mà tu, để đưa vào bờ. Nếu ra vào được bờ rồi thì thôi vứt cái xác ấy đi. Đấy, cho nên Phật mới nói là cái thân này ấy, nó không đáng yêu đáng mến, nó là vật nhơ nhớp bất tịnh, nhưng nó cũng rất khó. Được nó rồi phải biết dùng nó để mà tu tập để được lợi ích. Đây, thưa đại chúng, đối với cái thân xác của chúng ta, được thân người vô cùng khó. Đấy. Thân người khó được, Phật Pháp khó nghe là chỗ này đấy. Mà chúng ta đây đã được rồi, 40 năm, 50 năm cuộc đời mình sử dụng cái thân này thế nào, mình phải kiểm lại. Nếu cả 40-50 năm vừa rồi chúng ta dùng nó một cách bừa bãi, vô ích, thì hôm nay bắt đầu phải dùng nó cho tốt. Đấy, chúng ta dùng cái thân này có khi dùng bừa bãi, cứ bảo thân này của tôi muốn làm gì thì làm, tôi làm bừa làm bãi, phải không? Đấy, cứ đổ rượu vào đây, đổ thuốc vào đây, đổ thuốc lá vào đây, thuốc lào vào đây, đổ ma túy vào đây, phải không? Ăn chơi trác táng đổ vào đây, cuối cùng là gì? Mình tự tàn phá thân mình, rồi mình đau khổ. Đó, cho nên mình biết giữ gìn nó vào để dùng nó được bao nhiêu lợi ích. Đấy, thưa đại chúng, cho hôm nay qua cái bài kinh này để chúng ta thấy Phật dạy cái thân người được như chúng ta là khó lắm, cũng nhiều phước duyên lắm mới được thân người. Chúng sinh cõi người mình bây giờ có được khoảng độ mấy tỷ, 6-7 tỷ. Chúng ta nhìn thấy ví dụ một trận mưa thôi, cái đàn mối ở trong rừng này ra là khoảng bao nhiêu tỷ con, không biết bao nhiêu con. Kiến mối run rế lăng quăng bọ gậy biết là bao nhiêu tỷ con, thì mình biết là cái tỷ lệ làm người này rất ít, không phải dễ đâu. Cái loài người mình so với tất cả chúng sinh hữu tình trong cái trái đất này thôi, mình chỉ làm con số một phần rất nhỏ, một phần tỷ thôi, chứ không ăn thua gì cả. Thế mình biết có rõ ràng là mình quý hiếm không? Được làm thân người rất quý hiếm, cho nên phải dùng nó nhé. Ai lỡ từ trước cho đến hôm nay dùng thân này bừa bãi, hôm nay phải chấn chỉnh lại, dùng thân này cho nó lợi ích, nghe không? Không uổng phí mất cái thân này. Giống như thế, cái bè mình có mà mình không biết dùng nó để qua sông, mà mình làm hư hỏng nó, chết chìm giữa sông, thì cái lỗi ấy ở mình, không phải tại ai. Đó, thì kính thưa đại chúng,
Bài kinh này Đức Phật nhắc nhở chúng ta để chúng ta thấy được có thân người này là một cái tài sản rất quý để chúng ta lương đây tu tập, không nên bỏ phí thời gian. Bây giờ chúng ta nghe tiếp bài kinh Đức Phật dạy về 4 hạng người. Bài kinh này thì có tựa đề là hướng đến ánh sáng. Đấy. Thì Phật dạy thế này: một hôm Đức Thế Tôn trú ở Xá Vệ, rồi vua Pasenadi nước Kosala đi đến đảnh lễ Thế Tôn, ngồi xuống một bên. Đức Phật nói với vị vua này thế này: này đại vương, có 4 hạng người có mặt hiện diện ở trên đời. Hạng người thứ nhất ý, là hạng người sống trong bóng tối và hướng đến bóng tối. Hạng người thứ hai là sống trong bóng tối và hướng đến ánh sáng. Hạng người thứ ba là sống trong ánh sáng mà hướng đến bóng tối. Và hạng người thứ tư là sống trong ánh sáng và hướng đến ánh sáng. Thưa đại vương, thế thì Đức Phật nói với ông vua Pasenadi như vậy, thì đại vương phải nên theo cái hạng người nào? Chúng ta ở đây cũng thế, chúng ta nên theo hạng người nào? Cái hạng người mà Phật nói sống ở trong bóng tối và hướng đến bóng tối, đó là thế nào? Đó là cái người sinh ra trong đời này thiếu phước báu, ở trong cái hoàn cảnh rất là đau khổ, nghèo nàn, túng thiếu, thất học, vào cái môi trường không tốt. Đấy là người này sinh ra ở trong bóng tối đấy. Sinh ra ở cái vùng biên địa hà tiện, không có văn hóa, văn minh. Đấy là người này sinh ở trong bóng tối. Thế mà người này lại hướng đến bóng tối. Tức là sao? Họ sinh ra như vậy rồi họ không có duyên lành để gặp được thiện hữu tri thức, và không được những các cái môi trường tốt. Cuối cùng họ lại tạo tác nghiệp ác, các cái nghiệp ác, thân khẩu ý tạo nghiệp ác, để cuối cùng họ chìm ngập trong bóng tối, chết rồi đọa xuống. Đấy là người này sinh ở trong bóng tối và hướng đến bóng tối. Cái người thứ hai mà Phật nói ở đây, tức là người sinh ra trong bóng tối, sống trong bóng tối và hướng đến ánh sáng, là cái người này sinh ra trong hoàn cảnh rất đau khổ như thế, tối tăm như thế, nhưng họ có duyên lành, họ được gặp chính Pháp, họ ứng dụng, họ tu tập, họ làm cho cuộc đời họ tốt đẹp lên, chuyển hóa tất cả những các cái nghiệp cũ, nghiệp ác của mình thành những cái nghiệp lành. Thì người này là người ở trong bóng tối mà hướng đến ánh sáng. Như chúng ta ở đây, đa phần chúng ta ở đây là ở trong bóng tối mà đang hướng ra ánh sáng. Phật tử mình thì thầy thấy đa phần là rất nghèo khổ, khó khăn, không phải ai cũng có điều kiện giàu có hay là sinh ra trong môi trường tốt đâu. Đấy. Thì chúng ta là ở bóng tối đấy, nhưng mà bây giờ có duyên lành gặp Phật Pháp, ứng dụng tu tập chăm chỉ, nghe không? Thực hành lời Phật dạy, là mình đang hướng ra ánh sáng. Hướng ra ánh sáng, chắc chắn cuộc đời mình, phía trước mình nó sẽ sáng. Nó sẽ sáng. Cái hạng người thứ ba là ở trong, sinh ra ở trong ánh sáng mà lại hướng vào bóng tối. Thế này, chúng có cái hạng người này không? Có, không phải ít lắm đâu. Đấy, những người được sinh ra trong cái môi trường hoàn cảnh điều kiện rất là tốt, con ông cháu cha, con vua cháu chúa, môi trường đầy đủ, giàu có, sung túc, thuận lợi mọi việc, rất tốt đẹp, ở ngay trung tâm văn hóa thủ đô. Thế nhưng mà rồi sao? Họ không có cái duyên lành, họ sống buông thả, trác táng, đi vào những cái con đường tối tăm, cuối cùng sa đọa. Thì đây là người này ở chỗ ánh sáng hẳn hoi mà để hướng vào bóng tối. Hạng người thứ tư ở đây Phật dạy là từ ánh sáng lại hướng ra ánh sáng. Thì đó chính là cái người có những cái điều kiện tốt mà họ lại tiếp tục tu dưỡng, tiếp tục rèn luyện, tiếp tục thực hành chính Pháp. Thì người này đi lên, cuộc đời người ta sẽ đi đến chỗ rất là sáng lạ. Đấy. Thế thì Phật nói với vua
Pasenadi, cái bài kinh này để Đức Phật khích lệ là gì? Khích lệ nói với vua và nói với chúng ta hãy chọn lấy trong 4 cái hạng người này, chúng ta hãy thực tập, hãy là một trong 2 cái hạng người. Đó là trong bóng tối hướng ra ánh sáng và ánh sáng hướng ra ánh sáng. Đấy. Nghe không? Ở đây cũng có những cái Phật tử ánh sáng mà hướng ra ánh sáng. Đấy, những cháu bây giờ đấy, con của các Phật tử có điều kiện tốt Thầy thấy, nhưng các cháu rất thuần thục, vào đi học về rồi có duyên vẫn đến chùa chớp tác, rồi học kinh Pháp, thì các cháu này nhất khoát ở đời nó hướng ra ánh sáng. Đi đâu rồi cũng được trọng dụng, được tốt đẹp. Nghe không? Mà cuộc đời nó biết, nó làm chủ. Đấy. Thế chúng ta cũng thế. Thì thưa đại chúng, với cái bài kinh này Đức Phật khuyến khích tất cả chúng ta phải ứng dụng ánh sáng Phật Pháp vào để chuyển hóa cuộc đời mình, chuyển hóa nghiệp chướng của mình, từ cái chỗ tối tăm đau khổ trở lên được an lành, được sáng, quang sáng. Đấy. Và đấy là cái con đường Phật chỉ cho chúng ta đi. Thì kính thưa đại chúng, qua 3 bài kinh này chúng ta thấy chúng ta rất may mắn được gặp giáo pháp của Phật. Trong cuộc đời này, đây là cái ánh sáng vô cùng quý. Giáo pháp của Phật là ánh sáng của chân lý. Không có Phật ra đời, mình chẳng thể nào biết được hương vị của những cái giáo pháp này. Sắp tới kỷ niệm ngày Đức Phật đản sinh, đấy, ngày cha lành của chúng ta ra đời. Đấy là cái duyên lành vô cùng ấy. Mình tuy không gặp Phật nhưng mà mình vẫn còn được hưởng cái giáo pháp của Ngài để chúng ta tu hành. Không được gặp Phật Pháp làm gì mình biết thế nào là từ bi, phải không? Có khi lại còn càng lớn sân si, cứ nghĩ càng sân si càng tốt, phải không? Đấy, Thầy vẫn nói có những vị đua nhau ra chợ học chửi nhau, nghĩ thế là mình mới hay mới giỏi. Đấy là cái ngu si vô cùng đấy. Cái hay cái tốt không học để học những cái đó, phải không? Không gặp Phật Pháp thì mình làm những cái nghiệp ác mình càng mạnh. Cái nghiệp ác, thưa đại chúng, khi mà làm thuần thục, phải không? Mình sẽ có cái thích thú với nghiệp ác. Ví dụ cái người làm đồ tể sát sinh chẳng hạn, họ giết thuần thục rồi họ cũng vui thích trong việc ấy. Cắt con cổ con lợn làm sao cho nhanh, phải không? Cắt tiết con gà con vịt làm sao cho nó chết khéo, mà giết được như thế họ cũng vui lắm. Đấy gọi là vui thích trong ác nghiệp. Vô minh mình không gặp chánh pháp. Đấy. Thế nhưng khi chúng ta gặp chánh pháp mình mới biết cái này là mình đang làm ác nghiệp rồi, để mình tránh. Làm tránh. Bao nhiêu cái chuyện nhân quả trên đời này chúng ta thấy phải trả rất là đáng sợ. Không gặp chánh pháp của Phật thì chúng ta tăm tối biết bao. Bây giờ mình đã được thân người, được gặp ánh sáng Phật Pháp, thì nhất khoát mình phải đi từ tối ra sáng, không trở lại bóng tối nữa, nghe không? Trước đây con tăm tối vô minh, nghe không? Bây giờ con nguyện phải đi ra ánh sáng, nương theo ánh sáng của Phật con đi ra, nghe không? Đấy, thì đó là cái quý giá nhất cuộc đời chúng ta. Đức Phật là người khai sáng chúng ta, chỉ đường cho chúng ta đi đến cái chỗ an lạc, bến bờ, hạnh phúc, giải thoát chân thật. Đó. Thì quý Thầy mong rằng qua hết cái phần cái bộ kinh Nikaya này, trong cái phẩm trích các cái đoạn kinh Phật dạy này, thì các quý Phật tử cũng đã thấm hơn nha, lời Phật dạy, biết trân quý cái thời gian, cái cuộc đời của mình, trân quý cái thân của mình, ứng dụng Phật Pháp vào để mà tiến tu đạo nghiệp, được lợi ích thiết thực cho mình hiện đời, cho gia đình, cho cộng đồng của mình, cho đất nước, cho cái thế giới này an vui, được tất cả những cái điều phúc lạc. Đó là điều quý Thầy mong muốn và chúc cho toàn thể quý Phật tử thực hành được tốt đẹp. A Di Đà Phật. Kính thưa đại chúng, tâm từ là một trong 4 cái tâm vô lượng của người đệ tử tu học Phật. 4 cái tâm vô lượng ấy là từ, bi, hỷ và xả. Chắc là ai cũng biết 4 cái từ này, mà từ, bi, hỷ, xả. Vậy thì từ là cái gì? Chữ từ này, tê ư tư huyền từ này,
Nào, từ là gì? Từ chính là cái tâm mong muốn cho mọi người, cho người ta được nhân lành và được quả lành. Mong muốn cho người ta gieo được những cái nhân lành và được sống, được gặt hái những cái quả lành, quả tốt đẹp. Đấy. Gieo những nhân lành là sao? Là mong muốn cho người ta sống thiện lương, người ta sống có đạo đức, sống tốt. Đấy, trong tâm mình phải mong muốn như vậy. Một người đệ tử Phật phải khởi được cái tâm này, ước ao mong muốn làm sao ai ai cũng biết gieo trồng thiện nhân, nghe không? Nhìn thấy ai mình cũng mong muốn trợ duyên, muốn giúp đỡ cho người ta để người ta được gieo trồng thiện nhân. Vào chư Phật và Bồ Tát ấy, thấy chúng sinh ấy, dù cái thiện căn còn bằng một cái sợi tơ thôi, các ngài cũng gắng để mà kéo mà lôi mình lên, thưa đại chúng. Thiện căn của mình bằng một sợi tơ, các ngài cũng cố gắng để mà vớt phát mình lên, cố gắng kích hoạt, kích phát làm sao cho một cái sợi tơ bằng một cái điểm bụi thôi để nó mọc lên được, thưa đại chúng. Một cái thiện căn bằng hạt tấm thôi, các ngài cũng cố gắng vun đắp để cho nó lên. Cái này thầy khi mà đọc đến cái lời kinh này thầy rất thấm thía. Khi mà trụ trì cái chùa này thầy rất hiểu. Có những em nó cái thiện căn nó rất là mỏng, từ bé đến bây giờ nó chưa từng được giáo dục cái điều đạo đức gì cả. Lớn lên một cái vào ở nhà thì cha mẹ đã không dạy dỗ, vì cha mẹ cũng không phải là tấm gương. Cha mẹ của em bé đấy cũng đầu trộm đuôi cướp, cũng đủ thứ lô đề cờ bạc, cho nên em mới có được dạy dỗ đâu. Bỏ học, lang thang, rồi cũng đầu đường xó chợ trộm cắp. Thế khi về chùa, mình chỉ cần thấy em ấy có một chút gì thôi, biết vào chùa này chắp tay, biết gặp các thầy chắp tay chào một cái thôi, đấy mình đã rất quý. Và nhân cái cơ hội một chút thiện căn ấy của em ấy, mình cũng cố gắng động viên khích lệ để cho cái thiện căn ấy nó được nảy nở, được đâm chồi, thưa đại chúng. Cho nên xây một ngôi chùa rất quý. Người ta nói là xây được một ngôi chùa là bớt đi hàng chục cái nhà tù. Người ta biết vào chùa, người ta thắp hương lễ Phật, dù đấy là một tên tướng cướp, trước Phật biết chắp tay khấn Phật cúi đầu, cũng đã là gieo được một cái hạt giống lành. Trong Kinh Pháp Hoa nói là trước tượng Phật chắp tay, mà chắp một tay thôi cũng được, cũng đã được thiện căn rồi. Rồi sau này người đấy lâu xa về sau cũng đủ phước duyên thành Phật cơ mà. Đấy. Cho nên chư Phật Bồ Tát là gọi là nhặt nhạnh từng chút thiện căn của chúng sinh, bồi đắp từng chút một để cho người ta được tăng trưởng. Quý lắm, thưa đại chúng, quý lắm. Đó. Thế cho nên ở trong đời này chúng ta phải hiểu được cái quý báu của cái việc gieo trồng thiện căn. Chúng ta phải khởi mong muốn, ước ao cho tất cả mọi người, ai ai cũng biết gieo trồng thiện nhân, cái nhân thiện lành. Đấy. Cái tâm như vậy, đấy chính là cái tâm từ. Rồi mình cũng lại mong mỏi cho mọi người được hưởng cái quả lành nữa. Không những mong cho mọi người gieo nhân lành, mình lại còn mong muốn mọi người được thụ hưởng quả lành. Thấy không? Mong muốn mọi người gieo nhân lành và mong cho người ta được hưởng quả lành, mong cho người ta được tốt đẹp, được an vui, được sung sướng, được hạnh phúc. Đấy, không bị khổ đau, không bị hoạn nạn. Khổ đau hoạn nạn đấy là quả của việc ác, của nhân ác. Còn được hạnh phúc, được an vui, được tốt đẹp là quả của nhân lành. Thế cho nên ấy, cái lòng từ, cái tâm từ của chúng ta chính là cái tâm ước ao mong muốn cho mọi người, trợ duyên cho mọi người gieo được nhân lành và muốn họ được thụ hưởng cái quả lành. Tức là mong muốn những điều tốt đẹp, an vui đến với mọi người. Đấy là tâm từ đấy, thưa đại chúng. Đấy. Quý Phật tử rõ chỗ này chưa? Ai mà khởi được cái tâm như vậy, phải khởi thật đấy. Chứ còn thực ra, thưa đại chúng, thầy nói thế thôi chứ không phải dễ đâu. Trong tâm mình có thường trực nghĩ được cái điều đó đâu. Không thường trực nghĩ được điều đó đâu. Mà nhiều khi thấy người ta gieo nhân lành mình còn ghen tị ấy. Thấy người ta đi chùa mình còn khó chịu, thấy người ta làm được việc tốt mình còn khó chịu, thấy người ta bố thí mình còn lại bảo khoe của, thừa của mà đem
đem bố thí, đem cúng dường ư? Đấy, chưa hẳn mình đã mong muốn đâu, cho nên phải kiểm lại tâm mình. Đấy, thực sự là tâm mình mong muốn lắm. Giống như tâm Thầy, Thầy mong muốn đón nhận mọi người, mong mọi người một chút khởi được một cái thiện lành gì đấy là mình rất hạnh phúc, rất vui. Đấy là cái tâm từ đấy, thưa đại chúng. Thế còn ở đây Thầy nói qua một chút về cái tâm bi, từ bi hỷ xả. Bi là cái gì? Bi tức là cái lòng thương xót và lòng trắc ẩn, không cam tâm đành lòng thấy chúng sinh đau khổ và mà muốn diệt cái khổ ấy cho chúng sinh. Chúng sinh bị đau khổ là mình muốn giải cái khổ ấy đi, muốn cứu cái khổ cho người ta. Nhìn thấy chúng sinh đau khổ mình thấy rất xót xa, giống như mình bị khổ vậy đấy. Mình muốn cứu đi cho người ta, muốn giải cái khổ đi cho người ta. Người ta đang chịu quả khổ do nhân ác người ta gây, thì bây giờ mình muốn cho người ta được hết cái khổ này. Đấy là cái tâm bi, thưa đại chúng. Cho nên người ta còn gọi từ là ban vui, bi là cứu khổ. Bi là cứu khổ, đến giúp người ta bị hoạn nạn, người ta đang đau khổ, người ta đang thiếu thốn, mình đến mình giúp đỡ cho người ta. Đấy, ví dụ như Phật tử chúng ta trong dịch Covid vừa rồi đã có rất nhiều hoạt động thiện nguyện ủng hộ giúp đỡ bà con nhân dân ở vùng dịch khó khăn. Đấy là gì? Đấy là bi tâm đấy, cứu khổ cho mọi người. Và trong đó lại có cả từ tâm nữa, là muốn đem niềm vui cho mọi người. Cho nên thực sự từ và bi luôn luôn đi cùng với nhau. Và muốn ban vui thì cũng muốn diệt khổ, muốn cứu khổ cho chúng sinh. Đó. Thế rồi hỷ là gì? Hỷ là khi thấy mọi người sống trong nhân lành, quả lành thì tâm mình rất là vui. Mình hoan hỷ, mình tùy hỷ với thiện nhân, thiện quả của mọi người, không có một chút gì ganh ghét, đố kỵ, thưa đại chúng. Và cái này chúng ta phải có một cái tâm rất trong sáng. Khi thấy mọi người gieo nhân lành, gặt được quả lành, mình hoan hỷ, mình rất là vui, rất hạnh phúc. Cũng giống như ở chùa các thầy thấy một Phật tử nào lên chùa mà tinh tấn tu tập, chăm chỉ tu tập làm các phận sự, các thầy rất là hoan hỷ, rất vui. Đấy là hỷ tâm, không hề khởi ra cái tâm đố kỵ, ganh ghét gì cả. Đấy là hỷ tâm nhé. Thế rồi xả là gì? Xả tức là không dính mắc, không chấp trước, mà không còn yêu ghét riêng tư, ái chấp bất kỳ cái gì. Tâm hoàn toàn buông xả, quân bình, thanh tịnh, thanh thản. Đấy là cái tâm xả. Chúng ta không tu cái tâm xả thì chúng ta cũng rất bị vướng víu phiền não, thưa đại chúng. Chúng ta phải hiểu được rằng tất cả chúng sinh trong pháp giới này đều chịu cái luật nhân duyên nghiệp quả hết ấy. Đấy, cho nên nhân duyên nghiệp quả nó chi phối tất cả chúng sinh, và bình đẳng từ ông vua cho đến người ăn mày, từ chúa Sơn Lâm cho đến con giun, con dế, tất cả đều nằm trong nhân quả nghiệp báo hết ấy. Đấy, cho nên nó bình đẳng trong nhân, trong quả, bình đẳng ở nghiệp, nghiệp là bình đẳng. Cho nên chúng ta nhìn chúng sinh với tất cả cái như vậy thì tâm chúng ta sẽ sinh ra được cái tâm xả. Không phải chúng ta có thể nhảy vào, chúng ta có thể can thiệp được cái nhân, cái quả của họ đâu. Đức Phật cũng bản thân Ngài còn nói là định nghiệp chúng sinh Ngài cũng không thể can thiệp được cơ mà. Cho nên chúng ta phải hiểu được cái điều đó, để tâm chúng ta bình thản trước tất cả các cảnh. Đó, thì đấy gọi là cái tâm xả đấy, thưa đại chúng nhé. Không bị dính mắc. Nếu chúng ta quá thương, chúng ta quá ghét, quá yêu đều không phải là tâm xả. Tâm ấy chưa quân bình. Cái tâm xả tức là cái tâm quân bình, hoàn toàn thanh thản, thanh tịnh. Đó. Thì từ bi hỷ xả là 4 cái tâm rất quan trọng mà một người đệ tử Phật phải học và phải thực tập. Đấy, và phải thực tập, không những thực tập từ nhỏ mà phải thực tập cho nó lớn mạnh lên. Đấy, và thưa đại chúng, trong tất cả chúng ta ai cũng có cái chất liệu của từ bi cả đấy. Và cái chất liệu chính là cái gì? Nó xuất phát là từ cái tình thương yêu đó. Ai không có? Và chúng ta ai cũng thương yêu cha, thương yêu mẹ, thương yêu con cái. Nghe không?
Cái thương yêu đấy là chất liệu của từ bi đấy, thưa đại chúng. Nhưng mà cái thương yêu nó là chất liệu mà còn là chất liệu thô, và nó chưa thật sự hoàn toàn là từ bi. Nhưng nếu cái chất liệu, cái thương yêu này ấy mà chúng ta mở rộng ra, từ cái tình thương yêu cha mẹ, thương yêu con cái, ta mở rộng ra, cái tình thương này ta mở rộng được ra, thương đến cả người ngoài, không phải là ruột thịt của chúng ta, thương đến cái người gọi là người dưng nước lã, ta thương được, và mở rộng ra. Rồi ta lại mở rộng ra, thương rộng hơn là thương đến cả kẻ thù của ta nữa. Đấy, kẻ thù mình cũng thương được. Đấy, rồi mở rộng cái tâm này ra nữa, thì đấy lúc đấy mới gọi là từ bi. Lòng thương yêu được mở rộng, được nhân rộng ra. Đấy. Thế thì làm thế nào để mà mình lại có thể mà mở rộng được cái tâm này? Thương cha yêu mẹ mình, con cái mình thôi, chứ làm sao yêu được cả kẻ thù, không thưa đại chúng? Đấy, rất là khó, rất khó. Thế thì chúng ta phải quán chiếu. Trong kinh Đức Phật dạy, thứ nhất chúng ta phải quán chiếu ta cùng tất cả các chúng sinh đều chịu khổ cả. Chúng sinh cũng đang chịu khổ. Khổ của gì? Khổ của sinh già bệnh chết vô thường, khổ của vô minh che lấp tâm tính, không hiểu biết gì, mê lầm điên đảo tà kiến, bủa vây, khổ của phiền não trăng trói. Tất cả chúng sinh, dù là vua, dù là tổng thống, cũng đều khổ cả thôi, thưa đại chúng. Mình phải nhìn với con mắt thấy mọi người đều khổ, mình mới thương được. Dù là ông tỷ phú rất là giàu, cũng đang khổ đấy. Thế ông Bill Gates này, chúng thấy khổ không? Vừa rồi vợ chồng cũng chia tay nhau rồi. Đấy, cũng khổ đấy. Người giàu cũng khóc, cũng còn khổ. Nhìn chung, nhìn kỹ thì tất cả chúng sinh không phân biệt, đều khổ cả. Mà đã khổ thì đều là đáng thương. Đấy là cái thứ nhất để chúng ta có thể thương được. Kẻ thù của mình họ cũng là đang khổ, cũng đáng thương. Họ cũng bị bủa vây bởi bao nhiêu phiền não, chứ có phải là không đâu. Mà chính họ cũng bị bủa vây bởi phiền não, họ cũng đầy đủ những cái khổ đau ở nơi họ, dẫu họ là kẻ thù của mình. Rồi sao nữa? Đức Phật còn dạy trong vô lượng kiếp luân hồi, tất cả chúng sinh đã từng là cha mẹ, anh em, quyến thuộc của nhau. Nghe không? Trong vô lượng kiếp luân hồi, chúng đã từng là cha mẹ, là anh em, là quyến thuộc của nhau rồi. Đó. Nhưng vì luân hồi, đổi kiếp, thay hình đổi dạng, không nhận ra nhau đó thôi. Không nhận ra nhau thôi. Kiếp trước có khi đấy là người thân của mình, kiếp này lại trở thành người nghịch với mình. Đấy. Trong kinh kể rất nhiều những câu chuyện. Có người kiếp trước làm cha mà chết đi rồi đọa làm con chó ở ngay nhà mình để giữ của, trong kinh Phật đó. Cái con có biết đâu con chó đấy là cha mình. Rồi có khi sau này nó còn giết, nó ăn thịt nữa. Mà đã giết rồi thì sau đó lúc ấy trở thành thù luôn đấy, thưa đại chúng. Con chó nó sẽ oán hận, kiếp sau lại trở thành kẻ thù với nhau, mà kiếp trước là cha của mình. Thế rồi phải không? Thế rồi có khi là cháu là kiếp trước là ông, kiếp này lộn lại làm cháu. Đó, rất nhiều những câu chuyện. Rồi kiếp trước là người nhà, người thân, kiếp sau làm bò, làm trâu. Đấy, thưa đại chúng, luân hồi thay đổi hình dạng, không nhận ra nhau. Cho nên ấy, cái nhìn của Phật Pháp là thấy rất rõ sự thật này. Chính vì thế chúng ta có thể khởi được cái lòng thương được. Thưa đại chúng, thương được chúng sinh, thương được cả những cái loài khác với loài người này. Vì chúng ta biết cái loài ấy có khi cũng đã từng là cha, là mẹ mình. Đấy, thưa đại chúng, thì người đệ tử Phật học Pháp, hiểu Pháp, chúng ta phải quán chiếu Pháp như vậy, chúng ta mới có thể mở rộng được cái lòng từ bi, cái tâm yêu thương rộng lớn ra. Thế cho nên Phật dạy chúng ta mở rộng cái tâm này, từ hữu hạn cho đến lớn dần và cho đến mở rộng vô hạn, gọi là từ vô lượng, bi vô lượng và hỷ xả cũng vô lượng, là như vậy đấy, thưa đại chúng. Đó, trong kinh ấy, Đức Phật thuyết về cái tâm từ như thế này. Trong đó có một cái nội dung như thế này: thực hành tâm từ, mong mọi loài chúng sinh được an lạc, an ổn, mong chúng chứng đạt được hạnh phúc và an lạc. Thấy không? Chúng ta mong mỏi cho tất cả mọi loài chúng sinh đều đạt được an lạc, đạt được an lạc. Thỉnh thoảng ở đây Thầy nói là ở trong rừng thế, Thầy thấy có những con muỗi, thưa đại chúng,
những con muỗi, những cái con kiến. Thì thực ra con muỗi nó cũng có biết mình là ai đâu. Mình thì thấy nó bậu vào là nhiều khi mình vỗ một cái là nó chết ngay. Nhưng mà mình phải biết con muỗi nó không hề biết mình là ai. Nó chỉ thấy mùi thức ăn của nó thôi, mình là mùi thức ăn của nó và nó đói, nó đến nó ăn. Có phải không? Nếu mình quán chiếu được như vậy, thấy con muỗi nó cũng giống như một đứa trẻ con đói khát, đi vơ đi vẩn để kiếm miếng ăn, thì tự nhiên mình cũng không nỡ lòng nào đánh chết nó cả. Đại chúng thấy không? Mình khi hiểu được như thế, tự nhiên mình khởi được cái tâm ấy, không nỡ. Lỡ nó có đốt mình thôi, thôi đuổi nó đi thôi. Chứ còn biết là nó có hiểu biết gì đâu, nó có biết mình là thằng người đâu, để mà nó có phải nó thù hằn gì mình đâu, nó cũng không thù hằn gì mình cả. Nó chỉ biết mình là thức ăn của nó, phải không? Nó đến là nó ăn thôi. Mình đây này giống như mình đói rồi, mình nhìn thấy một núi thức ăn thì mình cũng nhảy vào mình ăn. Nó đâu có biết là ăn rồi mà chưa kịp ăn đã bị chết rồi, phải không? Đó, thế cho nên là khéo tư duy, khéo quán chiếu thì chúng ta có thể khởi được cái tâm từ bi đối với chúng sinh là chỗ đấy. Cho nên ở đây ấy, trong bài kinh Từ Bi, Đức Phật dạy mong mọi loài chúng sinh được an lạc, an ổn, mong chúng chứng đạt được hạnh phúc và an lạc. Mong tất cả những ai hữu tình có mạng sống, kẻ yếu hay kẻ mạnh, không bỏ sót một ai, kẻ dài hay kẻ ngắn, trung thấp loài lớn nhỏ. Tất cả đấy, loài được thấy, không thấy. Loài được thấy tức là như chúng ta nhìn thấy nhau bằng mắt thường, còn không thấy là những loài mà vô hình, nó rất vi tế, chúng ta không nhìn thấy, như các chúng phi nhân, chúng ngã quỷ, vong linh đấy, mình có thấy đâu. Cho đến kể cả chúng quỷ thần chư thiên mình cũng không thấy. Đấy là những cái loài không được thấy. Loài sống xa và không xa, tất cả những loài sống ở xa chúng ta và ở không xa chúng ta, ở gần chúng ta. Các loài hiện đang sống, các loài sẽ được sinh. Các loài sẽ được sinh nghĩa là còn đang ở trong trứng, đang ở trong thai, chưa sinh ra. Đấy, mình cũng mong cho họ được sống hạnh phúc và an lạc. Đấy, mình phải khởi cái tâm mong cho tất cả các loài chúng sinh như vậy đều được sống an lạc. Mong rằng không có ai lường gạt dối lừa ai. Nghe không? Đấy, chúng ta phải mong thế, mong rằng không ai lường gạt dối lừa ai. Xã hội bây giờ thì quá nhiều người lường gạt nhau, thưa đại chúng. Có nhiều cái vỏ bọc rất là cao quý, nhưng sau đó là lường gạt, thưa đại chúng. Đấy, cho nên chúng ta cũng mong làm sao đừng ai lường gạt dối lừa ai. Không có ai khinh mạn tại bất cứ chỗ nào, không vì giận hờn nhau, cũng không vì tưởng chống đối, lại có người mong muốn làm đau khổ cho nhau. Mình không mong muốn ai làm đau khổ cho ai. Thế vừa rồi trên mạng xã hội ồn ào rất nhiều các cái sự việc, thưa đại chúng. Thế rồi các anh hùng bàn phím cũng nhảy vào ném đá chửi nhau loạn hết cả lên. Và có nhiều khi mạng xã hội giết chết cả một con người, giết chết cả một công ty, giết chết cả một tổ chức đấy, thưa đại chúng. Nhiều như khi như vậy, chúng ta không biết nên chúng ta lên bàn phím, chúng ta văng ra tất cả những cái câu chửi bới nguyền rủa, những cái câu nó rất cay độc. Chúng ta cứ nghĩ rằng là không ảnh hưởng gì, nhưng mà những cái người nhận những cái hòn đá, hòn gạch ấy, họ đau đớn vô cùng, thưa đại chúng. Cho nên cái mạng xã hội bây giờ nó có hai mặt, mặt tích cực cũng có mà mặt tiêu cực cũng có, thưa đại chúng. Lên mạng xã hội rất là nhiều cái nguy hiểm chứ không phải không. Nhiều người sống dở chết dở về cái mạng xã hội này, mất hết danh dự uy tín cũng vì cái này. Đó. Mà nhiều người họ nên họ phán như là gọi là thánh ấy, mà họ có biết gì đâu, chẳng hiểu sự việc thế nào. Đấy, như chùa chúng ta qua cái sự kiện truyền thông của năm 2019, đại chúng thấy rất nhiều người họ cũng nhảy vào, họ chẳng hiểu chùa mình hoạt động thế nào, chẳng biết thực hư câu việc thế nào, cũng nhảy vào chửi bới om sòm lên, vào bình luận đu thứ, rất là ác ý, ác tâm, không hiểu gì cả. Và may là chùa chúng ta là chùa tu hành, chúng ta có giáo lý, có đức tin Đức Phật, chúng ta vững vàng được. Chứ nếu mà chùa chúng ta là một cái tổ chức nào, một cái doanh nghiệp nào như thế thì chắc là sập tiệm rồi đấy, là có khi là không thể vực dậy được, các đại chúng. Chúng ta là người tu, chúng ta biết, chúng ta có thể nhẫn qua được những cái đó. Thế nhưng đấy, cho nên ấy, tất cả những người bây giờ khi mà ngồi trước cái bàn phím thì phải hết sức cân nhắc, không thì quả báo sau này đến với mình đấy, chứ có phải không đâu. Đó. Như tấm lòng người mẹ
đối với con của mình, trọn đời lo che chở, con độc nhất mình sinh. Đấy, cái người tu tập tâm từ thì phải giống như cái tấm lòng của người mẹ đối với đứa con độc nhất của mình sinh ra, một lòng lo che chở thôi, phải không? Cũng vậy, đối với tất cả các hữu tình chúng sinh, hãy tu tập tâm ý không hạn lượng, rộng lớn. Đấy, chúng ta phải tu tập cái tâm này. Thưa đại chúng, một cái tập thể như chùa chúng ta, hàng ngàn các tăng ni và Phật tử cùng tu tập tâm từ này thì nó cũng lan tỏa một cái sức mạnh rất là lớn đấy, thưa đại chúng. Hãy tu tập từ tâm trong tất cả thế giới. Hãy tu tập tâm ý không hạn lượng, rộng lớn, phía trên và phía dưới, cũng vậy cả bề ngang, không hạn chế, trói buộc, không hận, không thù địch. Khi đứng hay khi đi, khi ngồi hay khi nằm, lâu cho đến khi nào, khi đang còn tỉnh thức, hãy an trú niệm này. Nếp sống này như vậy được đời đề cập đến là nếp sống tối thượng. Đấy, trong kinh Đức Phật dạy, kinh Từ Bi Đức Phật dạy chúng ta tu tập quán chiếu tâm từ bi như vậy đấy. Chúng ta mong mỏi cho tất cả chúng sinh được sống tốt lành với nhau, không ác hại nhau, không lường gạt nhau, không làm đau khổ đến cho nhau. Thưa đại chúng ta nghĩ rằng chúng ta làm khổ một người này, cái người mà mình không ưa, không thích ý, mình nghĩ rằng mình làm khổ họ, mình sẽ được vui, nhưng đâu có phải thế, thưa đại chúng. Nhân quả nó lại không phải như thế. Mình khởi tâm làm khổ người thì chính mình cũng sẽ bị quả báo đau khổ. Nhân quả nó lại như vậy. Đó, thế cho nên ở đây chúng ta hãy khởi cái tâm thương yêu, khởi cái tâm mong muốn cho tất cả mọi người được an lạc, được hạnh phúc, không mong muốn cho ai phải khổ đau. Thưa đại chúng, mặc dù chúng ta mong muốn như vậy, cái đấy có thành sự thực hay không chưa nói, thưa đại chúng. Ở đây Thầy chưa nói nhé. Nhưng cái tâm mong muốn những điều tốt lành ấy, chính nó là một cái chất liệu vô cùng bổ dưỡng cho thân tâm của chúng ta, giúp cho thân tâm chúng ta được rất nhiều cái điều lợi lạc. Chứ tất nhiên không hẳn mình mong muốn cho người này được hạnh phúc an vui là người đó được đâu. Phải không? Nhưng mình tự mình chuẩn bị cho mình một cái tâm tốt đẹp. Trong tâm mình nó tốt đẹp, nó trong lành, nó thánh thiện, nó cao thượng, thì chính mình được hưởng lợi ích của cái tâm đấy. Chính thân tâm mình nó được khỏe mạnh, thân tâm mình nó được tốt đẹp. Chứ còn ta mong những điều xấu, điều ác đến cho mọi người, mong cho mọi người khổ, thì chính ta sẽ bị đầu độc bởi cái tâm niệm đấy, thưa đại chúng. Đấy, cho nên Đức Phật dạy chúng ta phải tu tập tâm từ bi và biến mãn cái tâm này rộng lớn ra. Đó. Đấy, cho nên Đức Phật có nói thế nào? Vì tỳ kheo phải có tâm vô lượng, quảng đại, dù là kẻ nghịch với ta, đông đến số cả trăm, cả ngàn, cũng phải giải tâm từ đồng đều cả thảy, thưa đại chúng. Không phân biệt. Đấy, Đức Phật dạy. Nhất là các vị tu sĩ đi vào trong đời thì phải thực tập quán chiếu, mở rộng cái tâm từ này, nghe không? Rất quan trọng. Phật tử chúng ta cũng nên thực tập. Ở trong một gia đình mà chồng biết tu tập tâm từ, vợ biết tu tập tâm từ, thì gia đình ấy sẽ ít xào xáo, sẽ yên ả, mát mẻ. Tâm từ ở đâu cũng làm cho nó mát mẻ, thưa đại chúng. Cái người có tâm từ đến với mọi người cũng làm cho mọi người thấy dễ chịu, mát mẻ. Còn cái người mà trong tâm cứ sân hận, cứ độc địa, thì đến đâu người ta cũng cảm thấy rất là khó chịu, thưa đại chúng. Nó là như vậy đấy. Tại sao chúng ta đến gần các bậc thánh, chúng ta thấy an vui, thấy tâm mình nó lắng dịu, nó dễ chịu, là vì các ngài tu tập được cái tâm từ bi này. Đấy, một cái tâm từ bi này. Thì kính thưa đại chúng, về lợi ích tu tập tâm từ, nó rất nhiều cái lợi ích của tu tập tâm từ. Trong bài kinh này nói rằng tâm từ sẽ bảo vệ vị tỳ kheo, sẽ hộ vệ cho vị tỳ kheo để đi vào trong đời. Vậy nó hộ vệ được một vị tỳ kheo thì cũng có thể hộ vệ được cho Phật tử chúng ta, nếu chúng ta có tu tập tâm từ. Đó. Bây giờ Thầy xin kể một số câu chuyện về lợi ích của tu tập tâm từ. Câu chuyện thứ nhất ấy là chính là câu chuyện mà là nhân duyên Đức Phật thuyết ra bài kinh Từ Bi này, bài kinh tâm từ này. Khi ấy thì có 500 thầy tỳ kheo đến cái mùa hạ an cư, và khi họ đã nhận được cái đề mục tu tập,
họ được Đức Phật hướng dẫn đi đến một cái khu rừng ở dãy núi Himavatu để an cư và hành thiền nhé. 500 thầy tỳ kheo đến cái rừng này ở núi Himavatu để tu tập. Thế thì khi mà các thầy đến đó thì dân làng họ quý lắm. Hàng ngày họ nấu cơm để xớt bát cúng dường các thầy rất là đầy đủ. Đó. Thế và khi mà các thầy vào cái rừng đó tu tập thì chúng chư thiên họ ở trên các cái cây cối trong cái rừng đấy, họ cũng kính trọng lắm. Nghe không? Họ kính trọng các thầy cho nên họ không ở trên cây nữa, họ xuống dưới đất họ ở. Vì họ nghĩ là họ ở trên cây nữa, họ đứng trên đầu các thầy thì họ mất kính, mất cái tâm kính trọng, cho nên họ phải hạ mình xuống ở dưới đất. Nghe không? Đấy là cái tâm của họ lúc đầu là rất cung kính chư Tăng. Thế nhưng mà họ cũng không biết là chư Tăng lại ở đây đến 3 tháng liền an cư. Chư thiên thì họ đang ở trên cây nó cũng quen rồi. Ở đây cho nên thầy nói là chư thiên có rất nhiều loại chư thiên. Đại chúng đừng nghĩ là chư thiên là cứ ở trên trời cao. Có cái loại chư thiên gọi là cư địa, là họ ở ngay trên mặt đất này cũng có. Và chư thiên họ cư ngụ ở trên cây cối cũng có, ở trên thành quách cũng có nha. Thế đây là chư thiên họ ngụ ở trên cây cối trong cái rừng này. Thế khi chúng tỳ kheo đến thì họ rất là kính trọng, họ hạ xuống dưới đất họ ở để họ nghĩ là không mắc lỗi với các thầy, giữ được cái lòng cung kính. Thì họ nghĩ ở thế được vài ngày, 3 ngày, 4 ngày, nhưng mà vì họ ở mặt đất nó cũng không quen. Nói chung là nó cũng không quen với họ, vì họ ở trên cây quen rồi. Thế thì mà các thầy lại ở đây đến 3 tháng cơ. Thế cho nên lúc ấy bắt đầu họ sinh cái tâm khó chịu. Đấy, thì trong kinh mới nói thế này. Lúc này thì các chư thiên họ sinh tâm khó chịu với các thầy tỳ kheo. Họ liền biến hóa ra những hình ảnh rất ghê sợ, những hình ảnh ma quái rất ghê sợ, những âm thanh rùng rợn, các mùi hôi thối để làm nản lòng các thầy tỳ kheo. Nghe không? Đấy nhá, ở trong rừng nhà mình ấy, những cái năm đầu mà thầy cho chư Tăng vào rừng là cũng gặp những cái vong linh các quỷ như thế này. Có gọi là có cái con quỷ nó hôi thối khủng khiếp luôn. Đến một cái là thối khủng khiếp cái rừng, cái đoạn rừng thối kinh khủng luôn. Chúng nhà mình đã đi làm lễ ở mấy cái nghĩa trang ở Hạ Long rồi đấy. Bắt đầu vào lễ triệu thỉnh vong linh một cái là cái mùi thối nồng nặc nó đến. Đấy, tất cả các Phật tử Hạ Long đều biết cái chuyện này. Năm nào cũng thế. Thì các cái vong linh họ mới mất đấy mà. Họ cứ vào trong mộ, họ thăm cái xác của họ xong họ lại đi ra, thì họ đi ra họ mang theo cái ám khí, cái uế khí đấy đi theo cho nó rất là thối. Nghe không? Nó thối lắm, cái đấy chuyện thật. Thế thì các chúng chư thiên này họ biến ra các hình ma quái, quỷ quái để mà dọa làm cho các thầy sợ. Để muốn là 500 thầy này tôi đi khỏi cái rừng này đi. Tưởng các thầy ở mấy ngày thôi, chứ các thầy mà ở đến 3 tháng thì chúng tôi không thể chịu nổi. Nghe không? Thế lúc này các thầy tự nhiên thấy là tối là ngủ, thấy cái đầu lâu rồi lòng mề nó rơi xuống rồi, xác người đủ thứ. Kinh khủng, các thầy sợ, cũng sợ chứ đại chúng. Ở rừng nó cũng sợ lắm đấy đại chúng. Mới vào cũng sợ đấy. Đấy, chúng nhà mình các cô bây giờ thì cũng quen rồi thì đỡ, cho mới vào là khó, vào mình một rừng mới sợ. Nghe không? Thế thầy, trước những cái cảnh tượng kinh hoàng ấy thì rất nhiều các thầy là tâm dao động sợ hãi, mất ăn mất ngủ và sinh ra bệnh tật. Đó. Thế thì lúc này thì các thầy mới thôi đi về để bạch Phật xem xin Phật cho đi cái rừng khác thôi. Nghe không? Về bạch Phật. Thế đến nơi thì Đức Phật hỏi nguyên do, và Ngài cũng thấy rằng là không có chỗ nào mà tốt hơn cái cánh rừng này đâu. Cái rừng này nó rất là mát mẻ, nó rất là yên tĩnh, tu tập rất tốt. Chỉ vướng mỗi cái chuyện là có chúng chư thiên này họ quấy thôi. Thế Đức Phật mới dạy ra cái bài kinh Từ Bi như vừa nãy thầy đọc ấy. Các thầy hãy đọc bài kinh này lên và hãy thực tập quán chiếu cái tâm từ bi này và giải cái tâm từ bi này đến tất cả chúng chư thiên ở trong cánh rừng ấy, thì lập tức họ sẽ được an ổn. Chính họ được an ổn, họ không quấy phá các thầy nữa. Thế và sau đó các thầy nghe lời Phật, lại trở lại cái cánh rừng này, tụng bài kinh Từ Bi này và tu tập quán chiếu cái tâm từ bi này, mở rộng tâm từ bi này, hướng tâm từ bi này đến tất cả chúng chư thiên ở đấy. Thế là sau đó tự nhiên các chúng chư thiên đấy họ yên ổn, họ thấy họ mát mẻ và chính họ cũng được dễ chịu, họ không bị những cái bức xúc nữa. Và sau đó thì họ hộ trì các thầy tu tập, và trong hết 3 tháng an cư thì các thầy đều
đều đắc quả A-la-hán, thưa đại chúng. Đấy. Cái rừng ở chùa Ba Vàng mình đây cũng thế này. Những năm tháng đầu á, như Thầy vẫn kể các Phật tử nghe đấy, ngay cả cái chùa Ba Vàng này, những ngày đầu Thầy về đây rất là giữ. Cái giường Thầy ngủ mà cảm giác đến nửa đêm như là Thầy bị dựng đứng lên. Dựng đứng lên nhiều đêm như vậy. Đó. Nhưng mà sau đó mình phát nguyện, quyết tâm tu tập, xả thân vì đạo. Cho nên nó yên, để sau nó yên đi. Chúng nhà mình ở trong rừng thế, lúc đầu cũng không phải là yên ngay đâu. Nhưng khi mà thực sự mình có tu tập, có tăng đoàn tu tập mạnh mẽ, tinh tấn, thì tự cảm hóa được các cái chúng phi nhân ở trong đấy. Quỷ thần đấy tự họ về sau vào rừng rất an lành, và dùng không có cảm giác lạnh lẽo sợ hãi nữa. Trước đây thưa đại chúng cũng cái rừng này thôi, nhưng mà đi vào nghe nó rất là lạnh, rất là sợ. Nhưng bây giờ thì vào rừng như là vào nhà, rất là an lành. Tại vì chúng ở đấy, các vị quỷ thần đấy, người ta cũng hoan hỉ với mình rồi, người ta không gây khó bức xúc cho mình nữa. Đó, đấy. Đấy thì đấy là cái lợi ích của tu tập cái tâm từ bi. Câu chuyện thứ hai là Thầy kể cho đại chúng nghe về Hoàng hậu Samavati, là vợ của vua Udena, xứ Kosambi. Cái câu chuyện này thì cái nội dung chính thì đại chúng cũng đã được nghe rồi đấy. Tức là bà hoàng hậu này ấy, là vợ của vua Udena, nhưng mà xuất thân của bà ấy thì là từ một cô gái, con của một cái nhà thương gia ở cái thành phố Sekata. Khi cái thành phố này nó bị xảy ra một cái đại dịch, ngày xưa thì chỉ là dịch như là dịch hạch hay là dịch tả đấy, là chết, là không cứu được. Thế thì gia đình nhà ông này đành phải bỏ cái thành phố này để chạy đi lên thành phố Kosambi, là thủ phủ của nước Kosambi. Đấy. Và ở tại cái thành phố Kosambi này thì ông này có người bạn thân ở đấy, là một vị quan lớn ở cái thành phố này. Cho muốn lên bỏ cái xứ sở của mình lên cái thành phố Kosambi này để nhờ ông ấy giúp đỡ nữa. Vì ở cái thành phố của mình dịch bệnh nó nặng quá, có thể cái thời đó là không có thuốc chữa. Đó. Đấy, như cái thành phố Vajali chúng ta đã sẽ đọc trong kinh Tam Bảo rồi đấy, mà chết vô số luôn. Dân Ấn Độ bây giờ cũng chết vô số luôn đấy, đại chúng thấy bao nhiêu là nghìn người chết, khủng khiếp. Thế thì gia đình nhà cô mới chạy di tản lên trên cái thành phố Kosambi. Thì trên đường đi thì ngày xưa chắc phương tiện đi lại nó khó khăn. Dọc đường thì cả bố mẹ của cô bé này, cô Samati này, thì đều bệnh cả. Thế khi đến thành phố này thì ông bố bà mẹ ngã bệnh rất là nặng. Thì cô này có kịp đến một cái khu mà phát trần đấy, cô đến đấy cô xin cơm xin cháo về để cho bố mẹ ăn. Đó. Thế thì ông bố thì hôm đầu ăn xong cơm thì sau đó tối hôm là ông chết, ông không qua khỏi. Thế hôm sau cô đến cái chỗ phát trần, cô xin 2 suất cơm thôi, 2 suất ăn thôi. Thế về chăm bà mẹ thì đến đêm hôm sau bà mẹ cũng chết luôn. Thế còn mỗi cô bé này nó cũng còn trẻ, chắc cô lúc ấy cũng chỉ độ hơn 9-10 tuổi, hơn 10 tuổi thôi. Đấy. Thế hôm sau cô đến chỗ phát trần, cô xin có 1 suất ăn thôi. Thế thì cái ông quản lý ở cái chỗ phát trần đấy, chỗ tế bần đấy, ông bảo thế chắc là mấy hôm rồi cháu ăn no đủ rồi, hôm nay là chỉ xin 1 suất thôi à? Thế thì cô bé này mới kể là không phải đâu ạ, thưa với lại cả chú, mấy hôm trước cháu xin là 3 suất là vì còn bố mẹ cháu. Thế nhưng mà giờ bố cháu hôm kia chết rồi, hôm qua mẹ cháu chết nữa, cho nên là cháu chỉ xin 1 suất cho cháu thôi. Thế thì cái ông mà phát trần này, quản lý cái chỗ phát trần này, ông thấy tội nghiệp quá, thế thương cái cháu bé này, cháu gái này, thì ông mới nhận cháu làm con nuôi và giúp cô bé này ở đấy, cho cô chăm sóc công việc, cùng phát trần với ông ấy. Thế thì thưa đại chúng, cái ông chủ thật của cái việc phát trần này lại chính là ông bạn của bố cô bé này. Ông này là ông quan đại thần tên là Gosika. Thế thì hôm ấy ông Gosika đi kiểm tra các cái điểm phát trần, vì ông nó có nhiều điểm phát trần. Ông đến cái điểm phát trần này, ông thấy là tại sao nó lại rất là văn minh, rất là nghiêm túc. Cái cháu bé Samavati này nó rất là giỏi, thông minh, nó lại xinh gái nữa. Nó giúp cho cái ông quản lý ở cái điểm phát trần rất nhiều việc, tổ chức sắp xếp công việc đâu vào đấy. Mọi người đến để
lĩnh phần ăn, xin phần ăn, ở đâu vào đấy rất là nghiêm túc, sạch sẽ, văn minh. Thế thì hôm ấy ông Gosika là cái ông chủ chính đấy, ông quan này, ông quan đại thần này mới đi đến cái điểm phát trần này, thấy mọi cái rất là sạch sẽ, rất là nghiêm túc. Ông mới hỏi cái ông quản lý là tại sao lại được thế này. Thế thì ông quản lý ông mới phấn khởi, ông bảo đấy là vì thưa với cái đại quan là tôi nhận được cái cháu bé này, tôi nuôi nó và nó rất là thông minh, vừa xinh đẹp lại thông minh, nó giúp cho tôi đấy ạ, nó sắp xếp mọi việc hết đấy. Thế thì lúc ông Gosika này mới bảo đâu cho gặp cái cháu bé ấy. Thế ông mới hỏi chuyện, bảo thế nhà cháu ở đâu? Thế cô mới kể hết ra, nhà cháu ở thành phố đó, bố cháu tên là này, mẹ cháu tên là thế này. Thì ông Gosika mới nhận ra đấy là ông bạn của mình, đây là con của ông bạn mình ngày xưa. Đấy. Thế và ông Gosika mới nói với ông quản lý là thôi để ta nhận cháu này làm con nuôi. Thế là cô bé được làm con của ông quan đại thần Gosika. Đấy, thưa đại chúng. Thế và thưa đại chúng thì cô bé này về làm ở trong nhà quan đại thần này, cô rất là được sung sướng và được ông quan đại thần quý như con đẻ luôn. Ông cũng cho có người hầu người hạ. Thế nhưng cô này rất thông minh và rất hiền lương, rất đạo đức, thế cho nên là ông ấy rất quý. Thế hôm ấy thì cô Samavati này cùng với cả 500 thiếu nữ tùy tùng của nhà quan Gosika đi đến dự một cái lễ hội của vua Udena tổ chức một cái lễ hội. Thế thì trong cái lễ hội này thì bất ngờ vua Udena lại nhìn thấy cô bé. Lúc này thì chắc là một thiếu nữ rồi, xinh đẹp rồi, là một thiếu nữ rồi, rất là kiều diễm. Thế ông tự nhiên phải lòng, về là ông cho là lính đến để vời bằng được cái cô bé này. Đấy. Thế thì ông bị vấp phải cái sự kháng cự của ông quan Gosika. Thế ông quan này ông cũng là quan lớn ở trong triều. Thế thì ông Gosika này ông không chịu. Vua thì đòi cái cô bé Samavati này về cung, đòi nạp về cung để làm cung phi. Thế nhưng ông bố nuôi thì ông không chịu. Cuối cùng là ông vua ông dùng quyền, ông bắt đẩy ông quan này đi. Thế cơ mà. Chúng thấy. Thế thì lúc này thì cô Samavati mới quyết định là sẽ vào cung, nhưng mà đề nghị với vua phải hoàn lại chức cho bố nuôi của mình, phục lại tất cả mọi quyền lợi cho ông bố. Đấy, và cô chấp nhận vào cung để làm cung phi. Đấy, thưa đại chúng, tức là cô cũng rất là có hiếu, rất có hiếu. Thế thì khi mà cô được tuyển vào cung rồi thì đức vua rất là quý Samavati. Thì cô này vừa xinh đẹp, lại thông minh, lại đức hạnh nữa, vua quý lắm. Và vua đã phong cho cô lên làm hoàng hậu thứ ba. Tức là ông vua có 3 bà hoàng hậu, và đây là bà hoàng hậu thứ 3, nhưng mà đặc biệt là vua sủng ái. Thế thì đức vua lúc ấy lại có một cái bà hoàng hậu nữa là bà Magandia. Thì bà Magandia này đại chúng nhớ là bà này chính là cái cô gái ngày xưa rất xinh đẹp, mà bố mẹ cô ấy là một vị Bà La Môn, muốn phải gả cho ai đó phải thật xứng đáng, ai phải đủ 32 tướng hảo ông bà mới gả con gái của ông bà ấy cho. Nhiều vương tôn công tử, thái tử cái thứ đến để cầu hôn, ông bà không gả. Vì ông bà này là Bà La Môn, ông lại biết xem tướng, ông bảo con ta là phải lấy bậc đại trượng phu cơ. Thế hôm ấy thì ông bà đi đường nhìn thấy cái vết chân của Đức Phật, Ngài đi giáo hóa đi qua, ông bà mới đi theo, lần theo vết chân ấy, và đến nơi thì nhìn thấy Đức Phật đang ngồi ở dưới gốc cây đang tĩnh tọa. Ông bà nhìn thấy Đức Phật đẹp quá, và đúng rồi, đây mới là người đủ 32 tướng tốt, và đây mới xứng đáng là rể của ta. Thế là về là ông bà bắt đầu trang điểm cho con gái và dắt con gái đến chỗ Đức Phật ngồi, quyết định là gả con gái cho chàng trai này. Đấy, thế này chúng nghe câu chuyện này rồi. Thế thì ông bà coi như là nói đây, con gái của ta gọi là cành vàng lá ngọc, bao nhiêu vương tôn công tử đến hỏi cả gọi xin cưới mà ta không cho, ông đồng ý. Hôm nay ta nhìn được thấy người rất là đẹp đẽ, đầy đủ tướng hảo, thì ta quyết định thôi cho không con gái ta. Đấy, đấy, quyết định gả con gái cho. Thế thì lúc này để chúng biết Đức Phật thì ngài đâu có phải là cái chuyện bình thường đâu. Ngài thuyết cho một bài kinh luôn. Ngài nói là thôi, con gái ông bà có thân thể mỹ miều thế, nhưng đối với ta cũng chỉ làm cái đẫy da hôi thối thôi, nghe không? Rất là bất tịnh.
ta không cần đâu, thì ông bà đem nó về đi, nghe không? Đó, thưa đại chúng, thì ông bà này sau khi mà nghe Phật thuyết pháp thì ông bà lại giác ngộ. Nhưng mà cái cô bé này, cô Magandia này thì cô lại không hiểu được. Cô lại nghĩ là cái chàng trai này xúc phạm mình, nghe không? Mình xinh đẹp thế này, mình cành vàng lá ngọc thế này mà lại dám bảo mình là đáy da hôi thối bất tịnh, phải không? Ta không có cần đến đâu, không. Thế cho nên từ đó là cô ôm cái tâm thù Phật, hận Phật. Đấy, thưa đại chúng. Thế và do cô xinh đẹp cho nên về sau thì ông vua Udena này cũng tuyển cô vào cung và phong cho cô làm hoàng hậu. Thế cơ mà, ông xinh đẹp đến như vậy cơ mà. Bây giờ là ông bà này không gả được cho ai nữa, cho Đức Phật rồi thì thôi gả cho vua thôi. Đấy. Thế và cô vào làm hoàng hậu trong đấy. Thế thì bà hoàng hậu Magandia này rất là ganh ghét với hoàng hậu Samavati, cái cô bé vừa nãy đó. Vì cô bé này thì rất là xinh đẹp, lại thông minh, hiền đức, mà cô đấy lại biết Phật Pháp nữa. Đấy, học Phật Pháp nữa. Từ khi ở nhà cha nuôi cô đã được học Phật Pháp rồi. Thế cho nên ấy, cái bà hoàng hậu Magandia này bà rất ganh ghét, căm tức và muốn giết hại cái hoàng hậu Samavati. Thế thì bà mới bày ra cái trò thế này, thưa đại chúng. Hôm ấy thì vua Udena là đến phòng của hoàng hậu Samavati. Cái bà hoàng phi thứ hai này bà biết được cái chuyện này, bà mới cho lính bắt một con rắn độc bỏ vào trong cái cây đàn của vua ở trong phòng của hoàng hậu Samavati. Và bà biết rằng khi mà vua đến chỗ hoàng hậu Samavati, thể nào vua cũng đánh đàn để cho hoàng hậu nghe. Và đánh đàn thì con rắn này nó sẽ bò ra và nó cắn chết vua. Và lúc ấy thì là mới trị tội được hoàng hậu Samavati. Đây đại chúng thấy kinh không? Đấy, cho nên trong cung nó phức tạp lắm, thưa đại chúng. Trong cung gọi là cung cấm, nó rất nhiều chuyện, không phải làm vua mà đã sung sướng đâu. Trăm thê, trăm thiếp thì càng khổ, ganh ghét nhau, giành giật nhau, ác hại nhau, đủ thứ, không sung sướng gì. Thế thì quả nhiên là tối hôm ấy là vua Udena vào trong phòng của hoàng hậu Samavati. Khi vừa cầm cái đàn lên và đánh thì con rắn nó sổ ra. May mà vua thoát được. Thế lúc ấy là người hầu của hoàng hậu Magandia mới vội phao loa lên rằng là đấy, con rắn này là do Samavati bỏ vào đàn để muốn giết hại vua đấy. Thế là ông vua Udena, ông lúc ấy là lúc nào vua là trên người cũng có cung tên mà. Ông rút cung ra và ông nhắm vào hoàng hậu Samavati và ông ấy dương cung và ông bắn. Đại chúng thấy không? Thế thì lúc này sao? Hoàng hậu Samavati là đứng yên và ông vua ông bắn. Mũi tên lao rất là nhanh đến phía hoàng hậu trong cái phòng thôi mà. Nhưng mà rất kỳ lạ, khi mà mũi tên đến gần hoàng hậu thì tự nhiên trúc đầu xuống và rơi xuống đất. Ông này tiếp tục bắn mũi tên thứ hai và mũi tên thứ ba, đều như vậy cả. Thì lúc này ông hoảng hồn, ông ấy buông cung tên xuống, không hiểu là cái chuyện gì cả, nghe không? Ông sợ, không biết là sao mà lại mũi tên này ta đã bắn thì không thể nào mà không trúng đích được cả, mà mục tiêu lại ở ngay trước mắt gần như thế này. Ông sợ chứ. Thế là ông hạ cung tên xuống và ông đến, ông mới hỏi hoàng hậu. Thì lúc này Samavati mới nói thật sự là thần thiếp đã nhập vào tâm từ, từ tâm tam muội, khởi tâm từ đến cả đức vua và tất cả mọi người ở đây. Cho nên tâm từ ấy sẽ bảo vệ cho thần thiếp, không có một ai có thể ác hại được, thưa đại chúng. Đấy. Thế đấy, cái câu chuyện về cái tâm từ bi của hoàng hậu Samavati. Thế và sau đó thì đại chúng biết cái cô hoàng hậu Magandia đây là bị quả báo. Rồi sau thì chính đức vua là đem là xử trảm cái cô hoàng hậu kia. Đấy. Khi mà biết rõ ác tâm của cái vị hoàng hậu này, ganh ghét đố kỵ. Đó. Đấy, chúng ta thấy cái tâm từ mà như vậy đấy. Cho nên tâm từ nó có một cái sức mạnh, khi mà tu tập đầy đủ nó có một cái sức mạnh như vậy. Trong Kinh Đại Bát Niết Bàn, Phẩm Phạm Hạnh, Đức Phật nói rất nhiều về lòng từ, về tâm từ. Đức Phật nói thế này: này các thiện nam tử, ta nói tâm từ này có vô lượng môn, chính là những thần thông. Đây là những câu chuyện thần thông do tâm từ biến hóa ra. Này thiện nam tử, như Đề Bà Đạt Đa
xưa kia xui vua A Xà Thế làm hại Như Lai. Lúc đó ta cùng chúng tăng vào trong thành Vương Xá để khất thực. Chúng ta biết Đề Bà Đạt Đa là dắp tâm muốn hại Phật, để muốn cướp cái quyền lãnh đạo tăng đoàn. Nghe không? Ông muốn làm giáo chủ thay Đức Phật. Đấy, thưa đại chúng ta thấy Đề Bà Đạt Đa thật sự là ngu si. Đức Phật chứ có phải là vua đâu. Đức Phật lãnh đạo con người, Đức Phật là trị vì vương quốc tâm linh của mọi người, chứ không phải là ông vua trị vì một cái vương quốc bằng đất đai, bằng dân chúng thế này. Cho nên Đức Phật là cái người mà trị vì cõi tâm của con người cơ mà. Người ta kính Phật, người ta tôn Phật lên chứ. Bây giờ thử hỏi là ông Đề Bà Đạt Đa mà có cướp được, có giết được Phật đi chăng nữa thì mà có ngồi lên đấy cũng liệu ai tôn kính ông không? Không phải. Ông không ai tin ông cả, không ai kính ông cả. Nhưng mà ông rất là mê lầm, ông cứ nghĩ là mình giết được Phật là mình sẽ được mọi người tôn kính. Đại chúng thấy không? Không có. Đấy, cho nên trong tôn giáo của chúng ta nó khác hẳn. Nó thuộc về lòng tin, đức tin và tâm linh. Không ai có thể cướp được cái này. Đại chúng thấy không? Bây giờ Thầy nói vui bảo ví dụ bây giờ ai đang muốn cướp cái vị trí của Thầy thì Phật tử cũng có kính trọng người ấy không? Chắn là không kính trọng người đấy. Không có phải là cướp được cái vị trí này lên đây là mọi người phải kính trọng đâu. Không phải. Đúng không? Ông Đề Bà Đạt Đa rất là vô minh, rất sai lầm. Nếu là vua, có thể cướp ngôi vua lên làm vua có thể được. Và có thể trị vì được. Nhưng còn đây là vua về tâm linh, và là thống trị, ngự trị về cõi tâm của mọi người thì không ai có thể cướp được, không ai có thể giành giật được. Thế mà ông vô minh, ông nghĩ ra cái chuyện ông muốn ác hại Phật để ông cướp cái ngôi giáo chủ của Đức Phật. Nên ông mới xui vua A Xà Thế cho một con voi rất là dữ ở trong cung. Con voi này rất to lớn và rất dữ, cho nó uống rượu thật say và thả nó ra. Khi mà Đức Phật và Chư Tăng đến đi khất thực vào thành Vương Xá khất thực thì cho con voi này nó điên, nó sẽ chạy, nó sẽ dẫm đạp chết hết, và kể cả Phật nó cũng dẫm chết hết. Âm mưu như vậy đấy. Đấy thì Đức Phật mới nói là lúc voi say nó chạy đến trước mặt Đức Phật đó, thì sao? Lúc ấy ta vì muốn hàng phục voi say liền nhập vào từ tâm tam muội, xòe bàn tay chỉ vào voi, 5 đầu ngón tay liền hiện ra 5 con sư tử chúa. Voi say nhìn thấy sư tử, lòng nó quá sợ, phân tiểu vãi ra, gieo mình mọp xuống kính lễ dưới chân ta. Nghe không? Này thiện nam tử, lúc đó 5 đầu ngón tay của ta thật là không có sư tử. Đó chính là do sức thiện căn tu tập tâm từ làm cho voi say được điều phục. Nghe không? Đấy. Đức Phật là tâm của Ngài là tâm đại từ rồi, đại bi rồi. Cho nên khi mà con voi say như thế, nó đến, nếu mà sức con voi này thì có lẽ là 100 lực sĩ cũng không thể nào khống chế được nó. Thế nhưng mà khi nó đến thì Đức Phật chỉ xòe tay ra thế này cái và khởi tâm từ, Ngài nhập vào từ tâm tam muội thì lập tức con voi nó tự nhiên nó thấy 5 con sư tử rất là lớn và nó sợ, nó vãi phân tiểu ra, nó quỳ phục xuống, nằm yên mà quy phục Đức Phật. Đấy. Thế Đức Phật nói là Ngài cũng không phải là Ngài biến ra sư tử đâu, mà do sức mạnh của cái lòng từ tự nó cảm ứng lên như vậy. Cái chỗ này nó mới là cái đặc biệt, thưa đại chúng, rất đặc biệt. Ngài còn không biến ra mà tự cái cảm ứng lòng từ nó khiến lên như vậy. Con voi tự nó thấy là có 5 con sư tử như vậy. Đó. Rồi, đây nữa thưa đại chúng, Đức Phật kể tiếp, lúc ta muốn nhập Niết Bàn, khi khởi sự đi đến thành Câu Thi Na, giữa đường có 500 lực sĩ đang dọn dẹp quét đường xá và có một hòn đá rất là to. Bọn họ muốn khiêng bỏ nhưng sức họ chẳng khiêng nổi. Khi mà nghe tin là Đức Phật sẽ đến thành Câu Thi Na và Ngài sẽ nhập diệt ở đấy, thì dân chúng vào, tất cả vua quan người ta dọn dẹp đường xá sạch sẽ. Thì có 500 vị lực sĩ này đi ra để quét đường, làm sạch đường. Nhưng mà ở trên đường có một cái hòn đá rất là lớn, 500 lực sĩ này mà không thể nào di chuyển khênh nổi hòn đá đi. Đúng cái lúc ấy Đức Phật đi đến thì Ngài thương xót khởi tâm từ. Bọn lực sĩ kia liền thấy ta lấy ngón chân cái hất hòn đá văng lên trên hư không, rồi lấy tay hứng bắt để hòn đá trên bàn tay thổi nát hòn đá ra rồi giáp lại, khiến cho bọn lực sĩ hết cả kiêu mạn. Ta liền vì họ nói Pháp làm cho họ phát tâm vô thượng Bồ Đề. Đấy. Này thiện nam tử,
Lúc đó Như Lai thật chẳng dùng ngón chân hất văng hòn đá, cho đến chẳng thổi nát hòn đá và giáp nó lại. Đấy đều là do thiện căn của tâm từ khiến cho bọn lực sĩ thấy như vậy. Đấy, thưa đại chúng, Đức Phật nói rằng Ngài đến, Ngài thấy 500 lực sĩ đang hì hục với hòn đá, nghe không? Không di chuyển nổi nó. Nhưng lúc ấy Ngài chỉ khởi cái tâm từ thôi. Khi Ngài khởi tâm từ thì lập tức 500 lực sĩ này thấy rằng Đức Như Lai lấy ngón chân hất hòn đá văng lên hư không, xong rồi lại đưa tay đỡ lên nó và thổi nó nát vụn ra, xong lại giáp nó lại, chuyển nó đi chỗ khác. 500 lực sĩ này đều thấy như vậy. Nhưng Đức Phật thì nói rằng chính Ngài không làm việc đó, mà cái đó đều do lòng từ nó biến ra. Nhớ đại chúng nhé, lòng từ, cái tâm từ nó biến hóa ra cái chuyện đấy. Cái này về sau khi có tu tập thầy bắt đầu thầy tin tưởng được, thưa đại chúng. Ví dụ như là đại chúng cái đợt mà báo chí đấy, có cô Phật tử mà là giám đốc một cái công ty Việt Mỹ đấy, cô nằm ở bệnh viện mà sắp chết đấy, tình trạng bệnh rất nặng, thì tự nhiên cô lại thấy thầy đến đấy, thầy tụng kinh cho cô, và sau đó là cô thấy thân thể nó nhẹ nhàng và bệnh bình phục rất là nhanh. Đó. Nhưng mà thực sự thầy có đến đấy đâu, thầy không hề đến đấy, thầy không đến đấy, thầy có đến bệnh viện đến đâu mà cô lại thấy như thế. Và có thể đây là cô cảm nhận được cái lòng từ ấy nó biến ra như vậy, thưa đại chúng, y như cái câu chuyện này của Đức Phật. Đó. Cho nên cái tu tập tâm từ nó có những cái rất đặc biệt như vậy, thưa đại chúng, rất mầu nhiệm. Rồi này thiện nam tử, ở xứ Nam Thiên Trúc, ở trong thành lớn Thủ Ba La, trong thành đó có một trưởng giả tên là Lưu Chi, được đại chúng kính trọng. Ông này đã vun trồng căn lành từ vô lượng Đức Phật quá khứ. Nhân dân ở trong thành đó lại tin theo đạo Tà, phụng sự phái Ni Kiền Tử, tức là cái phái mà nó lõa thể không mặc quần áo đấy. Ta muốn độ cho trưởng giả Lưu Chi, liền từ thành Vương Xá đi đến thành Thủ Ba La. Cái phái Ni Kiền Tử nghe ta sắp đến, liền bàn với nhau: Sa môn Cù Đàm, nếu đến thành này, nhân dân chắc sẽ bỏ hết ta, chẳng còn cung cấp cho chúng ta nữa, chúng ta lấy gì mà sống. Đấy, các ngoại đạo họ ganh ghét với Đức Phật dữ lắm, nghe không? Cho nên ấy, Ni Kiền Tử họ mới bàn, họ mới loan báo trong dân chúng rằng là Sa môn Cù Đàm, tức là Đức Phật đấy, sắp đến thành này. Sa môn này là cái người vô phước, coi như là không cha không mẹ, nói Đức Phật là như thế. Sa môn này mà đến đây thì toàn dắt theo là ma quỷ đến thôi, toàn là những kẻ hung ác. Cho nên ấy, cái sa môn này đến thì sẽ làm cho xứ của chúng ta là rất là bất hạnh, đau khổ. Đấy, cho nên nhân dân trong thành hãy coi như là dọn dẹp hết tất cả mọi thứ đi, đừng còn để lại cái gì. Thứ hai là sông suối các thứ là đổ hết phân tiểu vào nước sông nước suối cho nó bẩn hết đi, cây cối chặt hết đi, nghe không? Đấy, họ làm thế để đón Phật đến, cho nên Phật đến nơi là không còn gì cả, là phải đi. Đấy, cái đại chúng thấy cái ngoại đạo họ ganh ghét với Đức Phật thế cơ mà. Họ xui dân là chặt hết cây cối cho nó gọi là giống như vườn không nhà trống, xong rồi là sông hồ ao ngoài là đổ hết phân các cái thứ bẩn xuống. Vì Đức Phật và Chư Tăng thì thường đi là lấy nước ở dưới sông dưới hồ để uống, mà lọc để uống. Thế bây giờ đổ hết phân tiểu các thứ xuống, bẩn hết, ô uế hết. Họ làm như vậy. Thế rồi thì sao nữa? Thế thì sao? Đức Phật vẫn cứ thản nhiên đến cái thành phố này. Khi mà Đức Phật đến thì sao? Ngài nói này: lúc ta đến ngoài thành kia thì chẳng thấy rừng cây, chỉ thấy người trên mặt thành võ trang, coi như họ cho dân chúng võ trang vũ khí để mà chống lại Đức Phật. Thấy không? Thế nhưng mà khi mà Đức Phật đến, Đức Phật liền nói là ta khởi tâm từ thương xót dân chúng ở đây. Ngay khi ấy thì những cây cối mọc lên như cũ, mà còn có phần tươi tốt hơn. Nước ở trong sông, ao, giếng, suối hồ đều trở nên sạch sẽ, đầy tràn trong như lưu ly. Nhiều thứ hoa đẹp, thơm mọc lan tràn cả mặt đất. Vách thành biến thành lưu ly màu xanh. Nhân dân trong thành đều thấy được ta và cả đại chúng chư Tăng. Cửa thành tự nhiên mở toang ra, không ai kiểm ngăn được. Vũ khí của nhân dân đều biến thành những cành hoa đẹp đẽ. Đó, lúc đó trưởng giả Lưu Chi dẫn nhân dân hiệp đoàn đến để đảnh lễ ta. Cái ông trưởng giả này thì lại tín theo Phật. Còn cái phái Ni Kiền Tử họ không tin Phật, họ bày cho nhân dân những cái trò như vậy. Thì Đức Phật mới nói là
Này thiện nam tử, lúc đó thật ta chẳng hóa ra những rừng cây, ta cũng chẳng làm cho nước trong sạch đầy tràn các ao hồ, sông ngòi, ta cũng chẳng thể biến vũ khí thành những cành hoa, vân vân. Nên biết đây đều là do căn lành sức mạnh của lòng từ làm cho nhân dân ở thành này thấy ra như vậy. Đó. Nên thưa đại chúng thấy có đặc biệt không? Sức mạnh của lòng từ bi, của cái lòng yêu thương chân thật, muốn đem hạnh phúc niềm vui cho người, nó có sức mạnh như vậy. Còn rất nhiều những cái câu chuyện trong kinh Đức Phật nói rất là đặc biệt. Cái câu chuyện mà 500 thằng cướp bị vua khoét mắt, bắt được và khoét mắt, vứt vào trong rừng. Thế 500 tên cướp này lúc ấy không biết làm sao, nhưng mà 500 tên cướp này có gieo căn lành với Đức Phật từ thời quá khứ. Cho nên lúc ấy 500 tên cướp này niệm Phật, Nam Mô Phật, xin Phật cứu con. Con không biết cái câu ai mà còn mỗi Phật cứu được con, xin Phật cứu con. Thế lúc ấy Đức Phật cảm đến lòng từ Đức Phật, thì 500 tên cướp này thấy có Đức Phật đến và Ngài giỏ thuốc vào mắt của chúng và tự nhiên mắt lành lại như cũ. Đấy, lành lại như cũ. Đức Phật cũng nói là thực ta không đến, nhưng mà do lòng từ. Đấy nhé. Thế thưa đại chúng, rất nhiều những câu chuyện mà nói lên cái sức mạnh của lòng từ bi, lòng yêu thương chân thật. Cho nên ở đây Thầy nói là Phật giáo, Phật Pháp chân chính thực sự là cứu độ chúng sinh. Tất cả những người đệ tử Phật chân chính khi xuất gia đều một lòng trên cầu thành Phật, dưới nguyện độ chúng sinh thật sự, muốn đem hạnh phúc an lạc đến cho chúng sinh thật sự. Bản thân Thầy Thái Minh khi phát nguyện xuất gia, phát tâm Bồ Đề cũng vậy, thấy tất cả mọi người, thấy tất cả chúng sinh thật sự là đau khổ. Mình muốn chia sẻ, mình muốn cứu vớt những cái đau khổ này, dấn thân để cứu vớt thật sự, để muốn cứu độ thật sự, muốn làm cho mọi người hết đau khổ thật sự, thấy thương thật sự. Cho nên trong cái lễ phát tâm Bồ Đề của Thầy, Thầy thấy mọi cái nó rung động thật sự. Thưa đại chúng, cảm nhận được cái sự rung động ấy. Nên Thầy nghĩ rằng là mình cũng vẫn cần phải tiếp tục tu tập cái tâm từ cho nó lớn mạnh nữa, nó đủ được thật sự những cái công đức. Đấy, chúng ta thấy Đức Phật, rồi Hoàng hậu Samavati. Hoàng hậu Samavati là một Phật tử tại gia, nhưng mà khi mà tu tập tâm từ nó được sung mãn đến như vậy, nó có cái năng lực đến như vậy cơ mà. Đấy, cho nên đệ tử Phật chúng ta, không kể người xuất gia hay người tại gia, đều phải thực tập tu tập tâm từ. Tâm từ nó làm lợi ích cho chúng ta, nó đem cái mát mẻ đến cho mình và đem cái an lành đến cho mọi người, và nó bảo hộ chúng ta. Thưa đại chúng, không thể ai ác hại được cái người có tâm từ một cách chân thật. Đấy, một cách chân thật. Đó. Thế thì thưa đại chúng, cái bài kinh này hôm nay Thầy xin dừng ở đây để tất cả chúng ta thấy được cái giá trị của tâm từ. Người đệ tử Phật ở đâu, đi đâu cũng phải phủ lên trên mình cái tâm từ này. Cái tâm từ này nó hết sức lợi ích, nó bảo vệ, nó che chắn cho mình, nó giúp cho mình được những cái điều tốt đẹp. Và tâm từ này còn giúp cho chúng ta thành tựu đạo quả. Trong kinh Đại Bát Niết Bàn, Đức Phật còn nói tâm từ là Phật tính, Phật tính là tâm từ. Đó. Cái thế gian này, xã hội thời nay mà ai cũng thực tập, tu tập được tâm từ này, thì Thầy nghĩ rằng xã hội này nó sẽ chuyển hóa tốt đẹp. Con người với con người bây giờ nó quá là thiếu tình người với nhau. Đại chúng thấy đấy, đúng không? Từ Phật tử chùa mình bắt đầu khơi dậy. Thầy muốn khơi dậy cái lòng yêu thương từ những người con Phật, từ những người Phật tử tại chùa Ba Vàng này. Và chúng ta thực tập cái tâm yêu thương, lan tỏa những giá trị tình người rộng rãi nhé. Đó. Thầy mong toàn thể đại chúng qua cái bài học này thấy được cái cao quý của tâm từ, nó lợi ích, nó là một cái báu vật mà chúng ta phải mang suốt đời, suốt kiếp cho đến khi thành Phật cũng không được bỏ. Đức Phật là đại từ, đại bi. Chúc đại chúng tinh tấn, huân tập tâm từ ngày càng lớn mạnh nha.